Dân xưa mến chào các bạn. Như chúng ta đã biết, cuộc đời này ai cũng mong được bình an, mong có phước, mong trời thương mà đổi vận. Nhưng trời có thực đổi vận cho ai không? Hay chính lòng người tự sửa để vận thay? Có những điều tưởng là may mắn, kỳ thật là phúc do đức tạo ra. Cũng có những nghiệp tưởng không tránh được, lại hóa lành nhờ một tấm lòng thiện. Người có đức không cầu mà được, người vô đức cầu cũng khó thành. Đức không phải là hình tướng, cũng chẳng phải là danh, mà là ánh sáng âm thầm trong từng hành động, từng lời nói, từng ý nghĩ thiện lành. Chính đức ấy khiến nghiệp dữ tan, khiến người hiền được trời thương, khiến phúc đến mà chẳng cần đợi. Người đời thường nghĩ rằng phúc là do trời ban, còn họa là do trời giáng. Nhưng Phật dạy, phúc họa vốn chẳng từ trời, mà từ tâm người tạo ra. Người có đức, dù đi trong gió bão, trời vẫn mở đường. Người không đức, dù sống trong cung điện, lòng vẫn không yên. Đức là nền của nghiệp. Khi đức đủ, nghiệp tự hóa lành, như mây tan khi mặt trời lên. Bởi nghiệp chỉ nặng với người còn cố chấp, còn sân hận. Khi tâm biết nhẫn, biết thương, biết buông, thì nghiệp cũng theo đó mà nhẹ. Có đức là biết sửa mình, biết cúi đầu trước lỗi, biết lắng nghe tiếng Phật trong tâm. Cuộc đời cũng như dòng sông này, ai ôm mãi quá khứ, nước sẽ đục. Ai biết buông, nước lại trong. Người có đức là người để cho nước đời chảy nhẹ qua tâm mình, không giận, không oán, không tranh. Khi tâm an, nghiệp liền hóa. Khi đức sáng, vận liền thông. Ngọn đèn ấy chính là ánh đức trong tâm. Một người thắp được đèn này, bóng tối nghiệp chướng không thể còn. Đức không chỉ là việc làm lớn, mà là từng ý nhỏ thiện lành trong đời sống. Khi biết sống hiền, biết thương, biết sẻ chia, thì từng hơi thở cũng trở thành phước báu. Và hôm nay, trong buổi pháp thoại này, ta cùng nhau quán chiếu một điều đơn giản mà sâu xa. Người có đức, nghiệp tự hóa lành, ông trời cũng đổi vận cho. Đó không phải là chuyện huyền bí, mà là quy luật vi diệu của tâm, của nhân quả, của sự chuyển hóa từ trong chính mỗi chúng ta. Muốn hiểu sức mạnh của đức, trước hết ta phải biết đức là gì, và vì sao đức lại là gốc của mọi phước lành. Có một chữ mà cả đời người cũng chưa chắc hiểu hết, đó là chữ đức. Người đời thường nói có đức mặc sức mà ăn, nhưng mấy ai hiểu rằng đức không nằm trong của cải, mà nằm trong tấm lòng biết sống thiện, biết thương, biết nghĩ cho người khác. Đức không phải là những việc làm thiện để người đời khen ngợi. Đức là khi ta làm điều đúng dù không ai thấy, là khi ta chọn im lặng thay vì tranh cãi, là khi ta biết thương cả người từng làm tổn thương mình. Người có đức không phải là người không bao giờ phạm sai lầm, mà là người biết nhìn thấy lỗi mình, biết cúi đầu trước lẽ phải, biết sửa từ trong tâm. Đức bắt đầu từ sự khiêm nhường, nở ra trong lòng từ bi, và kết trái trong sự bình an. Khi lòng ta không muốn ai khổ, đó đã là đức. Khi ta biết dừng lại để không khiến ai tổn thương, đó cũng là đức. Đức không cần lớn lao, chỉ cần chân thật. Một ý niệm lành đã là một hạt đức, một nụ cười thiện đã là một bông hoa phước. Đức là năng lượng hiền lành nuôi dưỡng cả vũ trụ này. Người có đức như mặt trời sưởi ấm, không chọn ai để chiếu, không mong ai trả ơn. Họ sống lặng lẽ, nhưng đi tới đâu cũng khiến lòng người ấm lại, như gió mát giữa ngày oi bức. Người xưa nói có đức mặc sức mà ăn. Câu ấy không chỉ dạy cách sống, mà còn dạy cách gieo. Phúc không từ trời rơi xuống, phúc sinh ra từ tâm hiền. Từ mỗi lần ta chọn thiện thay vì ác, chọn nhẫn thay vì sân, chọn hiểu thay vì chê. Có người hỏi, vì sao ta sống hiền mà vẫn gặp khổ? Bởi phúc chưa kịp nở, nghiệp cũ còn tan. Cứ giữ tâm thiện mà đi, như hạt mầm dưới đất, đến ngày đủ nắng, phúc sẽ trổ hoa. Đức là gốc, phước là hoa. Nếu không có gốc, hoa sẽ chóng tàn. Người chỉ lo cầu phước mà quên bồi đức, chẳng khác nào vẽ hoa trên nước. Khi đức đủ, phước tự sinh. Khi lòng thiện, trời tự thương. Người có đức không cần cầu an, vì tâm họ vốn an. Họ không sợ mất, vì họ chẳng giữ. Cái họ giữ duy nhất là tâm trong sáng và lòng thương người. Đức là yên lặng giữa ồn ào, là sáng suốt giữa tối tăm. Đức không thể nhìn thấy, nhưng ai đến gần cũng cảm được.
Nó không vang bằng lời mà lan bằng năng lượng. Người có đức không nói mình hiền, nhưng hiền khí tự tỏa ra, khiến người khác không thể khởi ác ý. Đức không cần trang sức, bởi chính sự giản dị đã là vẻ đẹp của người có đạo tâm. Người có đức bước vào đâu, nơi ấy tự nhiên êm. Họ không dạy bằng lời mà dạy bằng cách sống. Đức như ánh hoàng hôn cuối ngày, dịu mà sâu, không chói mà ấm. Ai hiểu được đức sẽ không còn chạy theo được mất hơn thua, vì hiểu rằng trong im lặng và thiện tâm, mọi thứ đã đủ đầy. Người có đức lòng nhẹ như khói hương. Họ không giận quá khứ, không lo tương lai. Họ chỉ gieo thiện trong từng khoảnh khắc hiện tại, vì họ biết giây phút này chính là mảnh đất để trồng phước mai sau. Đức không chờ điều kiện, không đợi hoàn cảnh thuận lợi. Đức sinh ra trong những lúc khó, khi ta vẫn chọn yêu thương thay vì oán trách. Một nắm cơm sẻ chia lúc đói còn quý hơn ngàn lời nói khi no. Người hiểu đạo biết rằng phước và họa chỉ là hình bóng của tâm. Khi tâm hiền, sao trời cũng sáng hơn. Khi tâm thiện, cả đất trời cũng nhẹ. Đức là nền tảng giúp ta đi giữa nhân quả mà không sợ, giữa cuộc đời mà không lạc. Có người sống cả đời cầu phước mà chẳng biết phải gieo gì. Phước không nằm trong việc ta nhận, mà trong cách ta sống. Gieo một việc thiện là nhỏ, giữ một lòng thiện là lớn. Mọi phước lành đều bắt đầu từ đó. Đức là cội rễ, là dòng suối ngầm nuôi mọi phước báu. Không có đức, phước chẳng trụ lâu. Có đức, dù mất hết cũng lại sinh ra. Người có đức không cần sợ đời đổi thay, vì họ đã đứng trong an lành của chính mình. Khi hiểu chữ đức, lòng ta tự nhiên bớt nóng, bớt hận, bớt trách. Ta sống hiền để nhẹ nghiệp, sống thiện để hóa duyên, sống có tâm để cảm hóa chính mình. Và từ đó, mọi khổ liền tan, mọi phước liền đến. Đức là cội nguồn của phước lành, là ánh sáng soi đường cho người đi trong đêm tối của nghiệp. Khi ta giữ được đức, phước tự tìm đến. Khi ta mất đức, phước cũng theo đó mà rời xa. Cho nên, muốn đổi vận, đừng cầu xa. Hãy quay về gieo đức. Một đời người chỉ cần giữ tâm hiền, lòng thiện, đó chính là phước lớn nhất. Khi đức đủ, nghiệp tan, phước nở, và ông trời cũng tự đổi đường cho ta đi. Người có đức, nghiệp dữ cũng hóa lành, không phải vì họ tránh được hết khổ đau, mà vì trong tâm họ đã không còn tạo thêm khổ đau nữa. Đức là ánh sáng, mà nghiệp là bóng tối. Khi ánh sáng khởi lên, bóng tối nào còn chỗ trú ngụ. Nghiệp là kết quả của những gì ta đã nghĩ, đã nói, đã làm trong vô số kiếp trước. Có khi chỉ là một lời nói vô tình khiến ai đó tổn thương. Có khi là một niệm sân khởi lên làm hại lòng mình, mà đời sau ta lại gặp những điều chẳng như ý. Nhưng Đức Phật dạy rằng nghiệp không phải là xiềng xích vĩnh hằng. Nó chỉ là dòng nước chảy, mà tâm ta là con đập. Nếu đập biết mở đúng hướng, dòng nước vẫn có thể tưới mát ruộng đồng thay vì cuốn đi nhà cửa. Tâm hôm nay chính là then chốt để hóa giải nghiệp ngày xưa. Người biết giữ tâm thiện, dẫu nghiệp cũ có sâu dày, cũng dần tan như sương gặp nắng. Bởi khi nội tâm sáng, những bóng mờ quá khứ chẳng còn bám được nữa. Giống như một hồ nước trong, bùn lắng xuống tự nhiên, chẳng cần ai khuấy động. Người có đức là người sống trong sự trong sáng ấy. Họ không sợ quá khứ, vì họ biết hiện tại là mảnh đất duy nhất có thể trồng lại hạt lành. Có một câu chuyện xưa kể rằng có vị hòa thượng mỗi ngày đều tụng kinh cho những linh hồn oan khuất. Có người hỏi ngài không sợ bị nghiệp của họ cuốn lấy sao? Hòa thượng cười hiền: khi tâm ta đầy lòng thương, oan hồn nào còn thấy bóng người để hại. Ngài nói, nghiệp chỉ dính vào nơi nào còn có góc tối. Khi trong ta chỉ còn ánh sáng của từ bi, thì nghiệp dữ cũng hóa lành. Tâm tình, nghiệp tiêu, phúc sinh, ấy là lời Phật dạy trong kinh Nhân Quả. Khi tâm ta lắng, mọi nghiệp ác dần tan như mây mờ tan trước bình minh. Nhưng khi tâm ta loạn, mọi phước lành cũng theo đó mà tán. Cho nên, người biết giữ đức chẳng phải người chỉ biết làm thiện bằng tay, mà là người biết gìn giữ ý nghĩ và lời nói. Một niệm thiện khởi lên là một hạt giống phước. Một niệm ác tan đi là một nghiệp dữ tiêu trượt. Có người bảo họ làm thiện mãi mà đời vẫn khổ. Nhưng thiện không đủ để chuyển nghiệp nếu tâm còn vọng động, còn oán hờn, còn so đo.
Làm thiện mà tâm không tịnh thì chẳng khác nào nước trong, nhưng chứa trong bình dơ. Còn người có đức là người làm mà không cầu báo, cho mà không kể công, nhẫn mà không khổ. Khi ấy, nghiệp dữ nào dám bén mảng, vì không còn chỗ để bám. Ta hãy nhìn đời như dòng sông. Dòng nước chảy qua đá nhọn, qua bùn lầy, nhưng nếu nước vẫn trong thì chẳng nơi nào khiến nó đục. Người có đức cũng vậy. Dẫu đời thử thách, dẫu người đời có gây hại, họ vẫn dùng tâm hiền mà cảm hóa. Dần dần, kẻ ác bên họ cũng đổi tâm, cảnh khổ quanh họ cũng dần yên. Không phải họ tránh được nghiệp, mà là họ chuyển hóa nó bằng chính cách sống của mình. Trong một ngôi làng xa xưa, có người nông dân bị hàm oan vì tội ăn trộm. Cả làng khinh rẻ, chỉ có một cụ già mỗi sáng vẫn mời ông uống trà. Mấy năm sau, kẻ trộm thật bị bắt. Dân làng đến xin lỗi, người nông dân chỉ cười: nếu tôi oán hận, tôi đã chịu nghiệp oán. Nhưng tôi chọn im lặng, vì biết nghiệp không cần lợi mà cần lòng. Chính sự hiền hòa của ông đã hóa dữ thành lành, hóa oan thành phúc. Đức Phật từng dạy rằng không có gì mạnh hơn tâm thiện. Dao có thể chém đá, nước có thể mài sỏi, nhưng chỉ có tâm thiện mới chuyển được nghiệp. Người có đức không phải người trốn tránh nghiệp, mà là người đối diện bằng tâm bình thản. Họ biết rằng nghiệp chỉ là bài học, không phải bản án. Mỗi lần chịu khổ là mỗi lần trả xong một phần nợ, nếu ta chịu trả bằng lòng an nhiên. Người đời hay cầu Phật tiêu nghiệp, mà quên rằng chính tâm mình là Phật. Khi lòng tham giảm, sân hận tan, si mê không còn, thì đó chính là tiêu nghiệp. Không ai khác ngoài chính ta mới có thể chuyển nghiệp. Lời cầu nguyện chỉ mở cửa, nhưng bước qua cánh cửa ấy phải là hành động của mình. Hành động từ lòng hiền, từ ý thiện, từ đức sáng. Mỗi ngày hãy tập giữ tâm hiền như giữ đèn trong gió. Dù đời có phong ba, vẫn cố không để ngọn đèn ấy tắt. Khi gặp điều trái ý, thay vì oán trách, hãy nghĩ xem lòng mình có còn sáng. Khi ai làm tổn thương, thay vì phản kháng, hãy xem trong ta có đủ đức để hóa giải không. Mỗi khi làm được điều thiện nhỏ mà không mong ai thấy, đó là lúc ta đang tu đức. Người có đức thường ít nói, ít khoe, nhưng khí lành tỏa ra khiến ai cũng muốn gần. Họ bước vào đâu, nơi ấy lắng lại. Họ gặp ai, người ấy thấy dễ chịu, vì trong họ không còn góc nào chứa bóng tối. Khi sống như thế, nghiệp dữ tự lui. Không cần trốn tránh, không cần phép lạ, chỉ cần tâm lành đủ lớn, phước sẽ tự sinh, nghiệp sẽ tự hóa. Trong đời này, ai cũng mang một phần nghiệp, như ai cũng có bóng dưới chân. Nhưng nếu ta hướng về phía sáng, bóng tự nằm sau lưng. Người có đức là người biết đi về hướng sáng ấy. Không oán, không hận, không sân, chỉ lặng lẽ sống tốt, làm lành, nghĩ thiện. Mỗi bước đi là một nghiệp tan, mỗi hơi thở là một phước sinh. Đức là gốc, nghiệp là hoa. Khi gốc lành, hoa sẽ nở đẹp. Khi gốc mục, hoa sẽ tàn. Cho nên, muốn đổi nghiệp, đừng tìm cách đổi đời, hãy đổi tâm. Tâm hiền là mảnh đất nuôi dưỡng phước. Tâm ác là lửa đốt ruộng công đức. Ai biết giữ đức, người đó tự có trời trợ. Trời ở trong tâm, không ở trên cao. Khi lòng người sáng, vạn vật cũng thuận theo. Và cuối cùng, hãy nhớ, nghiệp nào cũng có thể hóa, nếu tâm biết hướng thiện. Phật dạy, nước dơ không cần đổ bỏ, chỉ cần thêm nước trong. Cũng vậy, tâm nhiễm không cần oán, chỉ cần thêm lòng từ. Càng sống hiền, nghiệp càng mỏng. Càng biết thương, phước càng dày. Cho nên, đừng sợ nghiệp cũ, chỉ sợ tâm nay không sáng. Hãy dùng mỗi ngày như một lần tắm gội cho tâm, rửa sạch những bụi phiền não, để ánh sáng đức hạnh soi chiếu khắp nơi. Khi ấy, dẫu nghiệp dữ có đến, nó cũng cúi đầu mà đi. Vì trong ngôi nhà có ánh sáng, bóng tối chẳng còn chỗ trú. Trong đời, có những điều không như ta mong, có những lời khiến tim ta nhói, có những hành động khiến lòng ta dậy sóng. Nhưng người có đức lớn không lấy oán để đáp oán, không lấy giận để đối giận. Họ chọn im lặng, không phải vì yếu đuối, mà vì hiểu rằng cơn giận như ngọn lửa, hễ bùng lên là thiêu rụi cả những điều tốt đẹp trong ta. Nhẫn không phải là sự chịu đựng khổ sở, mà là nghệ thuật của tâm an. Nhẫn không phải cam chịu,
mà là giữ tâm không oán. Người đời thường lẫn lộn giữa nhẫn và nhịn. Nhịn là tạm thời dằn lòng, còn nhẫn là gốc đức đã vững đến mức không bị lay. Nhẫn là khi bị xúc phạm mà lòng không dấy lên sóng hận, là khi gặp nghịch cảnh mà mắt vẫn bình thản nhìn đời như dòng sông chảy, không hề oán trách. Người có đức biết rằng mọi chuyện đến với ta đều có nhân duyên, có khi là để trả nghiệp, có khi là để dạy ta biết ơn. Có người nói nhẫn là khổ, nhưng thật ra khổ không phải do nhẫn mà do chưa hiểu nhẫn. Khi ta còn muốn thắng, còn muốn hơn, còn muốn phải, thì lòng ta vẫn bị trói. Còn khi nhẫn trong hiểu biết, trong từ bi, ta thấy lòng nhẹ đi như mây bay qua núi. Nhẫn là một thứ sức mạnh mềm, nhưng lại bền bỉ hơn cả thép. Không ai thấy được sức mạnh ấy bằng mắt, chỉ có thể cảm bằng sự bình yên trong tâm mình. Người có đức lớn không nóng nảy. Họ biết rằng một niệm sân là đốt cháy phúc bao năm. Nhiều người làm thiện cả đời, chỉ một lần sân hận đã phá tan công đức tích tụ. Sân như lửa, còn đức như hương. Lửa chỉ cháy một lúc, nhưng có thể thiêu hương thành tro. Cho nên, người hiểu đạo, khi bị xúc phạm, họ mỉm cười. Khi bị hiểu lầm, họ lặng thinh. Không phải họ không biết, mà vì họ đã hiểu sâu nhân quả. Sân giận chỉ khiến tâm mình thêm rối, khiến nghiệp thêm dày. Trong kinh có kể lại một lần, Đức Phật cùng các tỳ kheo đi khất thực. Một người bà La Môn thô lỗ đến mắng Ngài. Ngài vẫn điềm nhiên, nét mặt an tịnh. Khi người kia hết lời, Đức Phật mới nói: nếu có ai đem tặng vật đến, người kia không nhận, thì vật ấy thuộc về ai? Người bà La thuộc về người đem đến. Phật mỉm cười: ta không nhận lời ông, nên những lời mắng ấy vẫn là của ông. Nghe vậy, người kia sững người, tâm tự hối cải. Đức Phật dạy các tỳ kheo: tâm như đất, ai có thể làm đất giận? Quả thật, đất dung chứa tất cả, từ phân rác đến hoa thơm, mà chẳng hề oán trách. Người có đức lớn, tâm họ cũng như đất. Khi ta nhận, ta không thua ai, mà đang thắng chính mình. Cái thắng ấy không có cờ trống, không ai tung hô, nhưng nó mở ra con đường an. Mỗi lần nhận được là mỗi lần đức lớn lên. Mỗi lần bớt nóng nảy là mỗi lần phước được thêm dày. Nhiều người cầu phước mà quên rằng nhẫn chính là cội nguồn của phước. Nhẫn là giữ cho lòng không nhiễm bụi. Nhẫn là giữ cho đức không bị hao. Ta thử nghĩ xem, khi giận dữ, ta có từng thấy mình bình yên chưa? Khi oán hận, ta có từng thấy lòng nhẹ chưa? Không, bởi oán hận như chất độc, uống vào chỉ làm tổn chính mình. Còn người nhẫn như suối mát, ai đến cũng được tắm gội tâm hồn. Họ biết nụ cười là liều thuốc, còn giận dữ là dao sắc. Khi giữ được nụ cười trong nghịch cảnh, ấy là lúc đức đã chín, tâm đã vững như núi. Nhẫn không chỉ là khi bị xúc phạm mà im lặng. Nhẫn còn là khi ta biết chờ đợi, biết lùi một bước để tiến ngàn bước. Nước mềm nhưng mài được đá, bởi nước kiên nhẫn. Cây chịu gió mà không gãy, vì rễ sâu. Người có đức lớn cũng như thế. Họ không vội phán xét, không hấp tấp tranh phần, mà để thời gian làm rõ mọi điều. Sự bình thản của họ chính là sức mạnh lớn nhất. Trong Kinh Pháp Cú có câu: chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Thắng người chỉ là tạm, thắng tâm mới là vĩnh cửu. Khi giận ai đó, hãy tự hỏi người kia có đáng để ta mất bình an không? Thường thì không. Mọi cơn giận đều vô ích. Khi ta buông giận, ta đang giữ phúc. Khi ta nhẫn, ta đang gieo đức. Nhẫn cũng là sự hiểu biết sâu sắc rằng mọi việc đều có nhân duyên. Người xúc phạm ta hôm nay có khi chính là người ta từng làm tổn thương trong kiếp trước. Nếu ta biết nhẫn, ta đã hóa giải một phần nợ cũ. Còn nếu ta sân, nợ lại chồng thêm nợ. Cho nên, người tu đức không phản ứng bằng lời, mà phản ứng bằng lòng. Lòng họ chỉ khởi một niệm từ bi. Người kia khổ nên mới hành xử như thế, và niệm ấy đủ để tan hết oán thù. Người có đức lớn không phải là người không biết đau, mà là người biết đau mà vẫn giữ được lòng thiện. Khi bị tổn thương, họ không trả đũa mà quay về soi tâm. Họ hỏi: ta có thể học gì từ điều này? Và chính câu hỏi đó giúp họ trưởng thành. Nhẫn dạy ta biết ơn cả những người khiến ta khổ. Vì không có họ, ta chẳng biết mình cần tu thêm bao nhiêu. Có người hỏi:
làm sao để tập nhẫn? Thật ra không có cách nào khác ngoài việc tỉnh thức từng phút. Mỗi khi sân khởi, hãy dừng lại, hít sâu, nhìn rõ cơn giận. Chỉ cần thấy rõ, giận sẽ tan. Giống như bóng tối, chỉ cần ánh sáng chiếu vào, nó tự biến mất. Mỗi ngày ta đều có cơ hội tập nhẫn, như khi bị chê, khi bị hiểu lầm, khi điều gì đó không theo ý. Nếu mỗi lần như thế ta chọn im lặng thay vì phản ứng, thì từng chút đức trong ta sẽ dày thêm. Người có đức lớn nhìn đâu cũng thấy thương. Thấy người nóng giận, họ không trách mà thấy tội. Thấy kẻ vô minh, họ không chê mà thấy thương. Vì họ biết ai cũng đang đi qua con đường của nghiệp riêng. Người chưa hiểu thì còn dễ sân, người hiểu rồi thì chỉ còn lòng từ. Khi tâm ta như đất, lời ai ném đến cũng chỉ như hạt bụi. Khi tâm ta như nước, lửa sân nào có thể cháy lâu. Khi tâm ta như gió, chẳng có gì giữ được bước chân. Và khi tâm ta như ánh sáng, bóng tối tự lui. Nhẫn là con đường để đưa ta đến tâm ấy. Cuối cùng, hãy nhớ, nhẫn không khiến ta yếu đi, mà khiến ta mạnh theo cách của bậc trí. Bởi người trí biết rằng, giận một người là tự thiêu mình bằng lửa của họ. Còn người có đức, dù bị xúc phạm, vẫn giữ được nụ cười, vẫn nói lời từ tốn, vẫn điềm nhiên như mây trời. Nhẫn là đức của trời, là phước của người, là con đường để nghiệp dữ hóa lành, để khổ thành an, để bóng tối hóa sáng. Nhẫn là ngọn đèn không bao giờ tắt trong đêm bão. Khi ta biết thắp ngọn đèn ấy trong lòng, mọi giông gió đều trở thành bài học, mọi tổn thương đều trở thành nhân duyên. Người có đức lớn là người đi qua sóng gió mà vẫn giữ được bình yên trong tâm. Và chính bình yên ấy là phước báu lớn nhất đời người. Có những người đi giữa cuộc đời mà tâm nhẹ như gió, không phải vì họ ít chuyện để lo, mà vì họ biết buông. Biết buông không phải là bỏ mặc, cũng chẳng phải yếu đuối hay trốn chạy. Buông là khi ta đủ hiểu để không còn níu giữ điều không thuộc về mình. Người biết buông, ấy là người có trí, mà trí đó sinh ra từ lòng đức, từ sự hiểu sâu rằng mọi thứ đến rồi đi, như mây bay qua đỉnh núi, như nước chảy qua khe đá, chẳng gì có thể nắm giữ mãi trong tay. Trong kinh dạy, người không tranh, trời tự giúp. Người biết dừng, phúc tự đến. Câu nói ấy nhẹ mà sâu, như một dòng nước mát rửa trôi mọi khổ tâm. Bởi càng tranh giành, càng cố hơn thua, ta càng rơi vào lưới của vô minh. Còn khi biết dừng, biết buông, tâm liền sáng, trí liền sinh, phúc liền đến. Vì sao vậy? Vì trong khoảnh khắc ta chịu lùi một bước, sóng gió cũng theo đó mà lặng đi. Người có đức lớn không phải là người nắm được nhiều, mà là người buông được nhiều. Họ có thể đứng giữa sóng đời, nhưng tâm vẫn an như mặt hồ phẳng. Họ hiểu rằng nếu ta còn nắm chặt, bàn tay sẽ đau. Còn nếu ta mở lòng, vạn vật tự nhiên đi vào và đi ra mà không vướng víu. Đức không nằm ở của cải, danh vọng hay quyền thế, mà nằm ở chỗ ta biết dừng lại trước cơn giận, biết mỉm cười khi bị hiểu lầm, biết lặng yên khi lòng người đang dậy sóng. Có người từng hỏi, làm sao để buông một nỗi oán khi trong tim còn đầy thương tổn? Đức Phật dạy, hãy nhìn sâu vào nỗi oán đó, như nhìn vào một đứa trẻ đang khóc. Khi thấy được gốc rễ của nó là sự sợ hãi, là vô minh, là nỗi đau chưa được ôm ấp, ta sẽ tự khởi lòng thương. Và khi có thương, giận tự tan. Khi có hiểu, hận tự biến. Buông chính là hiểu, hiểu chính là thương, và thương là đức đang nảy nở trong tâm. Người biết buông không sợ mất, bởi họ hiểu chẳng có gì thật sự thuộc về ta. Thân này rồi cũng tan, danh này rồi cũng tàn. Chỉ có tâm hiền lành, đức thiện mới là hành trang theo ta qua muôn kiếp. Cho nên, càng biết buông, ta càng giàu có trong tâm. Càng biết dừng, ta càng có phúc lớn. Đời vốn không lấy của ai điều gì, chỉ đòi lại những chấp trước mà ta lỡ ôm. Hãy thử một ngày không tranh, không hơn thua, chỉ lặng nhìn người và việc như mây trôi trên trời. Lúc ấy, con sẽ nhận ra nhiều điều từng tưởng to hóa ra nhỏ, nhiều chuyện từng tưởng quan trọng hóa ra chẳng đáng bận lòng. Cái buông đầu tiên là buông trong tâm, chứ không phải buông ở ngoài. Khi tâm dừng lại, cảnh liền lặng yên. Có người buông được tiền của, nhưng không buông được một lời nói. Có người buông được danh,
nhưng không buông được một ánh nhìn. Bởi vậy, buông không chỉ là hành động mà là một sự trưởng thành trong tâm. Khi con không còn cần ai phải hiểu mình, khi con thôi tìm cách chứng minh mình đúng, thì đó là lúc con thật sự đang buông. Và chính khi ấy, đức trong con đang lớn lên từng ngày. Người có trí, có đức không lấy việc thắng thua làm chuẩn mực, mà lấy sự bình an làm thước đo. Họ có thể thua trong mắt đời, nhưng lại thắng trong lòng mình. Bởi người không tranh với ai, cũng chẳng bị ai làm khổ. Người ấy đi qua mọi ồn ào, mà tâm vẫn như suối trong, chẳng dính bụi trần. Đức ấy không ai ban cho, mà chính là do ta rèn luyện mỗi ngày bằng cách biết buông đúng lúc. Hãy nhớ, mỗi khi con buông được một điều khiến tâm nặng, chính là con đang gieo thêm một hạt đức mới. Một lời tha thứ, một lần im lặng, một lần nhường nhịn, đó đều là những đóa hoa nở trong vườn tâm. Người đời thường lo trồng cây ngoài vườn nhà, nhưng bậc trí lo trồng đức trong lòng. Bởi đức là bóng mát che nắng hạn của nghiệp, là nước lành tưới mát cội phúc lâu bền. Cuộc đời như dòng sông, càng chống lại dòng chảy, ta càng mỏi. Nhưng khi biết thuận theo, nước lại đưa ta đi nhẹ nhàng. Buông chính là thuận, thuận chính là đức. Hãy để tâm mình trôi theo dòng thiện lành, đừng cưỡng, đừng níu, đừng ép. Khi buông, con không mất gì cả, chỉ mất đi khổ đau, còn lại là an nhiên. Cho nên, người biết buông không phải người yếu, mà là người mạnh nhất. Họ đủ sức để không phản ứng, đủ trí để không chấp, đủ lòng để không oán. Họ giống như cánh sen giữa bùn, không sợ dơ, cũng không cần sạch, chỉ lặng lẽ tỏa hương. Đức lớn là ở đó, là trong cái nhìn bao dung, trong nụ cười hiền hậu, trong bước chân nhẹ giữa đời vô thường. Ngày hôm nay, con thử buông một điều khiến con nặng lòng. Có thể là một nỗi giận, một lời hờn, một nỗi tiếc. Chỉ cần một điều thôi. Rồi ngày mai thêm một điều nữa. Mỗi lần buông, con đang dọn sạch thêm một chút bụi trong tâm. Một ngày nào đó, khi tâm hoàn toàn sáng trong, con sẽ thấy chẳng cần phải buông nữa, vì chẳng còn gì để nắm. Lúc ấy, con mới thật sự tự do. Buông là đức, vì nó giữ tâm con trong sáng. Buông là trí, vì nó giúp con thấy rõ vô thường. Và buông là phúc, vì trong sự buông ấy, con đang gieo hạt an lành cho chính mình và cho người. Khi ta không tranh, trời tự giúp. Khi ta biết dừng, phúc tự đến. Khi ta biết buông, nghiệp tự hóa lành. Và khi lòng con đã lặng, con sẽ nghe được tiếng Phật trong chính hơi thở của mình. Có những vết thương không nhìn thấy bằng mắt, nhưng lại nằm sâu trong tâm người, chỉ bởi một lời nói. Có những nụ cười nở ra giữa khổ đau, cũng chỉ nhờ một lời lành được buông ra đúng lúc. Lời nói tưởng chừng nhẹ như gió thoảng, nhưng lại có thể cứu người hoặc giết người, tạo phúc hoặc tạo nghiệp. Như một mũi tên có thể xuyên qua trái tim, hoặc như giọt nước lành có thể tưới mát cõi khô. Đức đôi khi không nằm trong việc ta làm gì, mà nằm ngay trong từng lời ta thốt ra. Một người có đức không chỉ là người hiền trong hành động, mà còn là người hiền trong lời nói. Lời họ nói ra có thể khiến người nghe thấy an, thấy được thương, thấy được soi sáng. Họ nói không để hơn thua, không để chứng minh, mà để cảm hóa, để chia sẻ, để xoa dịu. Bởi họ hiểu rằng mỗi lời nói là một hạt giống gieo vào tâm người khác. Hạt lành thì nảy mầm an vui, hạt ác thì sinh ra khổ não. Trong kinh Phật dạy, khẩu nghiệp là một trong 3 nghiệp mạnh nhất. Một câu nói sai, một lời ác khẩu có thể khiến ta kết oán bao kiếp. Nhưng một lời chân thành, một câu nhẹ nhàng lại có thể hóa giải oan khiên, chuyển thù thành bạn. Vì thế, người có trí luôn giữ lời, người có đức luôn giữ miệng. Họ biết rằng im lặng đúng lúc là một cách tu, nói đúng lời là một cách độ. Một lời hiền lành là một phước. Mỗi khi ta nói lời khiến người khác an lòng, đó là ta đang tạo phúc. Còn nếu ta nói lời khiến người khác đau, dù vô tình hay cố ý, đó là ta đang tạo nghiệp. Người nói lời ác không khác gì người gieo gai trên đường, chính họ sẽ là người đầu tiên vấp ngã. Còn người nói lời lành như người rải hoa, đi đến đâu cũng thơm hương phúc đức. Có người hỏi, làm sao để giữ miệng trong cơn giận? Đức Phật từng dạy, hãy im lặng như đất. Đất bị dẫm, bị đổ rác, nhưng đất không giận. Đất ôm hết vào lòng,
rồi hóa chúng thành hoa, thành quả. Nếu tâm ta cũng như đất, thì lời nói ra sẽ tự nhiên nhẹ như mây. Khi giận, ta nên im, vì trong lúc ấy, ma của sân hận đang nắm lấy lưỡi ta. Một lời nói ra khi tâm chưa tịnh, chẳng khác nào mũi tên bắn đi, không thể thu lại. Người có đức luôn chọn lời nói như chọn hoa dân Phật. Họ không nói nhiều, nhưng mỗi lời đều có hương lành. Họ nói để người nghe được an, không để người nghe thấy thua. Họ nói bằng tâm yêu thương, không bằng trí khôn khéo. Bởi họ biết lời nói chỉ có sức mạnh khi phát ra từ lòng thiện. Một lời nhỏ thôi, nhưng nếu khởi từ bi tâm, cũng có thể khiến người đang tuyệt vọng tìm lại niềm tin. Có một lần, có người hỏi Đức Phật: làm sao để tránh khẩu nghiệp? Ngài chỉ mỉm cười và đáp: nói ít, nghe nhiều, và khi nói, hãy để lời mình có thể mang lại bình an. Câu dạy ấy giản dị, nhưng đủ để soi sáng một đời người. Nói ít để tâm không phóng ra ngoài, nghe nhiều để hiểu người, để biết mình. Và nói, chỉ khi lời nói đó là chiếc cầu nối hai tâm hồn, chứ không phải bức tường chia hai con người. Đôi khi ta không cố ý làm tổn thương ai, nhưng lời ta thiếu chánh niệm, thiếu từ bi cũng đủ khiến người khác khổ. Có những lời nói không ác nhưng vô tâm. Có những câu nói không sai nhưng không đúng lúc. Bởi vậy, tu trong lời nói chính là tu trong từng khoảnh khắc của ý niệm. Trước khi nói, ta hãy dừng lại một nhịp, nhìn xem lời ấy mang lại an hay mang lại loạn. Nếu an, hãy nói; nếu loạn, hãy lặng. Người có đức nói lời nhu hòa, không cứng, không gấp. Giọng nói của họ khiến người nghe thấy yên, thấy gần gũi, như được ôm trong vòng tay của từ bi. Dù là góp ý hay khuyên bảo, họ vẫn chọn cách nói khiến người nghe không tổn thương. Bởi họ hiểu ai cũng có cái tôi, mà cái tôi rất dễ bị đau. Nếu muốn gieo thiện, phải gieo bằng cách khiến người khác mở lòng, chứ không phải khép lại. Có người suốt ngày niệm Phật, tụng kinh, nhưng lại nói lời nặng, lời cay. Kinh đi qua miệng mà không qua tâm, Phật ở trên môi mà không ở trong lòng, thì làm sao có đức? Đức nằm ở chỗ ta biết giữ lời. Lời nói ra là hương tâm, mà hương ấy thiện hay ác, phúc hay họa, đều do ta chọn. Một người có thể tu cả đời mà vẫn không chứng quả, chỉ vì chưa tu được cái miệng của mình. Người xưa có câu: họa từ miệng mà ra, phúc từ miệng mà sinh. Khi ta khen ai thật lòng, đó là phúc. Khi ta nói lời biết ơn, đó là phúc. Khi ta im lặng trước điều sai để giữ hòa khí, đó cũng là phúc. Mỗi lời ta nói ra, nếu gieo được bình an cho người khác, thì bình an ấy sẽ quay lại với ta. Vì thế, đừng xem nhẹ lời nói. Nó là tấm gương phản chiếu nội tâm của con người. Thực hành lời nói có đức không khó, chỉ cần 3 bước nhỏ. Thứ nhất, nói ít. Khi nói ít, tâm tự lắng. Thứ hai, nghe nhiều. Khi nghe nhiều, trí tự sáng. Thứ ba, nói khi lời nói ấy có thể khiến người khác bớt khổ. Nếu không, im lặng vẫn là lựa chọn của bậc trí. Im lặng không phải là trốn tránh, mà là cách giữ cho tâm mình không tạo thêm nghiệp. Mỗi ngày, hãy thử một lần nói lời lành. Có thể là một câu chào, một lời khen, hay chỉ là một câu cảm ơn. Hãy để lời mình là ánh sáng, không phải mũi tên. Khi ta nói bằng tâm thương, người nghe sẽ cảm nhận được ngay, không cần hoa mỹ. Một lời thiện có thể cứu người và cứu luôn chính mình. Bởi khi nói lành, tâm ta cũng đang trở nên lành. Cuộc đời vốn ngắn, khổ đau đã nhiều, xin đừng làm khổ nhau thêm bằng lời nói. Mỗi lời ta buông ra, hãy để nó như cánh hoa rơi, nhẹ nhàng, đẹp đẽ, không gây tổn thương. Đó chính là đức trong lời. Và khi con biết dùng lời nói như dùng hương hoa, đời con sẽ tự tỏa sáng, không cần tìm kiếm phước ở đâu xa. Lời nói có thể mở cửa thiên đường, cũng có thể mở cửa địa ngục. Hãy chọn con đường mà mỗi lời ta nói ra là một đóa sen nở giữa cõi đời đầy bụi. Khi đó, con đã thật sự hiểu được rằng đức không ở đâu xa, mà nó nằm ngay trong từng lời nói hiền lành con gieo vào thế gian. Có người từng hỏi rằng, làm sao biết một người có đức hay không? Đức Phật không trả lời bằng lý luận, mà chỉ nhẹ nhàng nói: hãy nhìn cách họ đối nhân xử thế. Bởi vì đức không nằm trong những lời cầu nguyện, không ở số chuỗi hạt ta lần mỗi tốt,
mà nằm trong cách ta đối xử với từng người xung quanh, từ kẻ thấp đến người cao, từ người thương đến người ghét. Cách ta đối nhân chính là tấm gương phản chiếu mức độ tu tập của tâm. Người có đức không phải là người hoàn hảo, mà là người biết giữ tâm bình trong mọi hoàn cảnh. Gặp người hơn mình, họ hoan hỉ học theo. Gặp người kém mình, họ thương mà không khinh. Gặp người xấu với mình, họ hiểu mà không oán. Gặp người tốt với mình, họ biết ơn mà không kiêu. Chính cái tâm ấy là nền tảng của mọi phước lành. Đức không phải thứ có thể mua, mà là thứ được tích tụ từng ngày, trong từng hành vi, từng lời nói, từng ánh nhìn hướng đến người khác. Người có đức luôn khiêm hạ. Họ không bao giờ nghĩ mình hơn ai, dù có tài, có trí hay có địa vị, bởi họ biết rằng mọi thứ trong đời đều vô thường. Hôm nay cao, mai có thể thấp. Hôm nay giàu, mai có thể nghèo. Hôm nay được kính, mai có thể bị quên. Chỉ có đức là thứ không bao giờ đổi thay, vì nó không đến từ bên ngoài mà sinh từ bên trong. Khiêm hạ là cội rễ của đức. Như cây lúa chín, càng đầy hạt càng cúi đầu. Người trí càng tu cao, càng thấy mình nhỏ bé. Họ biết rằng thế gian này rộng lớn vô cùng, mình chỉ như hạt bụi trong vô tận. Vì thế họ không tranh giành, không tự cao, không chê bai ai. Họ biết ai cũng đang đi trên con đường của nghiệp và duyên, và mỗi người đều có bài học riêng để học. Người chê người khác là người chưa hiểu mình. Người hiểu mình sẽ không còn chê ai. Có một câu chuyện cổ xưa kể rằng có một nhà hiền triết nổi tiếng được vua mời đến triều để giảng đạo. Khi ông bước vào cung, vua đứng dậy nghênh đón. Ngài là bậc đạo cao đức trọng, đáng được ta kính trọng. Vị hiền triết mỉm cười, cúi đầu thật sâu rồi đáp: Tâu bệ hạ, người biết cúi đầu, trời sẽ nâng lên. Câu nói ấy nhẹ như làn gió, nhưng chứa đựng một trí tuệ sâu thẳm. Trong cuộc đời, người càng biết cúi đầu, càng được trời nâng đỡ. Bởi khi ta hạ mình, đức tự sinh. Khi ta ngẩng cao quá mức, phúc tự tiêu. Đức không nằm trong lời cầu, mà nằm trong cách sống. Người ngày đêm cầu phúc, nhưng tâm không biết nhường, không biết thương, thì phúc nào đến được. Còn người chẳng cầu gì, chỉ sống chân thành, biết kính trên nhường dưới, thì phúc sẽ tự theo họ như bóng theo hình. Lời cầu chỉ là âm thanh, cách sống mới là năng lượng. Và chính năng lượng ấy mới cảm hóa được trời đất, khiến nghiệp cũ hóa lành, khiến vận mệnh thay đổi. Trong đối nhân xử thế, có hai điều quan trọng nhất: biết lắng nghe và biết tôn trọng. Khi ta nghe người khác nói mà không phán xét, là ta đang gieo một hạt đức. Khi ta biết tôn trọng, dù người kia chẳng hơn gì ta, là ta đang vun một gốc phúc. Có người tưởng rằng nói nhiều, làm nhiều mới là tu, nhưng thật ra chỉ cần sống biết chừng mực, biết yêu thương, đó đã là một cách tu cao nhất. Đôi khi chỉ cần một ánh mắt, một cử chỉ cũng đủ nói lên đức của một người. Người có đức không cần nói lời to tát, chỉ một hành động nhỏ cũng đủ khiến người khác cảm thấy được thương, được an. Họ đi đâu, người ta cũng thấy dễ chịu, vì quanh họ tỏa ra năng lượng hiền hòa. Họ không ép ai sống theo họ, cũng không tranh cãi đúng sai, mà chỉ lặng lẽ sống theo lẽ phải, như ngọn đèn nhỏ tỏa sáng trong đêm, không ồn ào nhưng sáng mãi. Có người nghĩ để có đức phải làm những việc lớn lao, giúp người nghèo, xây chùa, bố thí. Nhưng thật ra đức được tạo ra ngay từ những việc rất nhỏ. Một nụ cười thay cho lời trách, một lời xin lỗi khi mình sai, một lần nhường đường khi đi, một cái nghe trọn vẹn khi người khác nói. Đức không ở đâu xa, nó nằm trong từng cử chỉ của đời sống thường ngày. Khi đối nhân xử thế, hãy nhớ rằng mỗi người ta gặp đều là một tấm gương soi lại chính mình. Nếu ta thấy họ khó chịu, có lẽ vì trong ta còn cái khó chịu. Nếu ta thấy họ dễ thương, là vì trong ta đã có lòng thương. Cuộc đời luôn phản chiếu nội tâm ta, nên đối nhân với người khác thực chất là đang đối nhân với chính mình. Đối người bằng thiện, ta sẽ nhận thiện. Đối người bằng ác, ta sẽ chuốc khổ. Đó là luật tự nhiên, không cần cầu, không cần xin, chỉ cần sống đúng. Có người nói, tôi sống thật, ai sao tôi vậy? Nhưng thật không phải là nói gì làm nấy theo cảm xúc, mà là sống thật với lòng từ, với trí tuệ, với sự hiểu biết. Sống thật mà làm người khác đau, đó không phải thật,
đó là vô minh. Người có đức, họ biết thật trong hiền, biết mạnh trong nhường. Họ hiểu rằng thắng người không bằng thắng mình, và làm người khác phục không bằng khiến họ được an. Nếu một ngày con gặp người nặng lời, đừng vội giận, hãy xem họ như tấm gương soi lại tâm mình. Nếu thấy mình còn động, còn bực, tức là đức chưa đủ. Hãy tập cúi đầu như vị hiền triết xưa đã nói. Cúi đầu không phải để hạ mình, mà là để nâng tâm mình lên. Khi ta biết cúi đầu, ta đã thắng chính cái ngã đang ngạo nghễ trong lòng. Đức là như vậy, không ở đâu xa xôi. Nó nằm trong cách con chào một người, trong cách con nhường một chỗ, trong cách con nghe một câu nói mà không phán xét. Đức là sự mềm mại của tâm giữa đời đầy khô cứng. Và chính sự mềm mại ấy lại là sức mạnh lớn nhất. Người có đức không cần nói rằng mình đang tu, vì đức của họ tỏa ra trong từng hành xử. Ai gặp họ cũng thấy an, ai ở gần họ cũng thấy lòng mình lắng xuống. Họ không phải bậc thánh, nhưng họ có tâm sáng như ánh nến trong đêm. Họ không có quyền lực, nhưng có sức mạnh khiến người khác tự soi lại mình. Nếu muốn tu đức, hãy bắt đầu từ cách đối nhân xử thế. Hãy đối với người khác như cách con mong người khác đối với mình. Hãy dùng lòng từ để nhìn đời, và dùng tâm khiêm để bước đi. Một ngày nào đó, khi con không còn thấy ai đáng ghét, đáng khinh, khi con biết thương cả người từng làm tổn thương mình, thì khi ấy con đã thật sự có đức. Người có đức đi đâu cũng có phúc đi cùng, bởi đức là gốc của phúc. Đức như đất, phúc như hoa. Đất hiền, hoa mới nở. Người sống có đức, trời không bao giờ quên. Trời có thể thử thách con, nhưng không bao giờ bỏ con. Vì thế, đừng cầu trời thương, hãy sống để xứng đáng với sự thương ấy. Khi tâm con đủ hiền, mọi cánh cửa trong đời sẽ tự mở. Và khi con biết cúi đầu với người, thì chính trời cũng sẽ cúi xuống nâng con lên. Có một điều Đức Phật từng dạy, rằng gốc của mọi phước là tâm biết ơn. Một người nếu không biết tri ân và báo ân, dẫu có làm bao nhiêu việc thiện, phúc vẫn khó bền lâu. Vì sao vậy? Vì tâm vô ơn là tâm cằn cỗi, không còn dòng suối của tình thương chảy qua. Mà khi lòng không còn biết ơn, thì mọi điều tốt đẹp cũng dần khô héo, như cây bị rút mất nhựa sống. Biết ơn là một hạnh, là nền tảng đạo làm người. Nó không chỉ là nói lời cảm ơn, mà là một cách sống, một hơi thở. Biết ơn cha mẹ, ta sẽ nói năng mềm mỏng hơn, hành xử hiền lành hơn, bởi trong ta luôn nhớ rằng có hai con người đã từng thức trắng nhiều đêm chỉ để ta được an lành. Biết ơn thầy tổ, ta sẽ không kiêu mạn, vì hiểu rằng mình hôm nay một phần từ ân giáo hóa của người đi trước. Biết ơn những ai từng giúp đỡ, ta sẽ không oán hận cuộc đời, bởi thấy quanh mình vẫn có quá nhiều bàn tay nâng đỡ. Trong kinh có nói, người không biết ơn là người dễ đánh mất phúc báo. Vì sao? Vì khi vô ơn, tâm ta khép lại, năng lượng thiện lành không thể lưu thông. Mỗi khi ta khởi niệm chê trách hay quên đi ân nghĩa, là một lần ta tự đứt dòng phước của chính mình. Trời đất vốn công bằng, người nào còn biết quỳ đầu cảm ơn, người ấy còn được chở che. Người nào ngẩng cao đầu trong kiêu ngạo, người ấy sẽ dần xa ánh sáng từ bi. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một người học trò đến hỏi vị thiền sư rằng: "Thưa thầy, tu thế nào để có phúc lớn?" Vị thiền sư mỉm cười, chỉ tay xuống đất, bảo hãy quỳ xuống cảm ơn mảnh đất này. Học trò ngạc nhiên, hỏi đất làm gì cho con mà phải cảm ơn? Thiền sư nói: "Con đi trên đất, con gieo hạt trên đất, con nằm nghỉ trên đất, rồi sau cùng cũng trở về đất. Nếu ngay cả mảnh đất nuôi con mỗi ngày mà con không biết ơn, thì làm sao con biết ơn người đã cho con lời dạy?" Câu nói ấy khiến người học trò bật khóc. Thật ra, tri ân không phải là hình thức, mà là tâm thức. Nó không nằm ở lời nói, mà ở cách sống. Khi ta ăn một bữa cơm, nhớ nghĩ đến người đã trồng lúa, người đã gánh gạo, người đã nấu chín. Khi ta mặc một chiếc áo, thầm cảm ơn người thợ đã dệt, người bán hàng đã đứng cả ngày dưới nắng. Chỉ cần sống với tâm ấy, mỗi hơi thở ta cũng đã là một lời cảm tạ cuộc đời. Người biết ơn thường có gương mặt hiền hòa, đôi mắt sáng và nụ cười nhẹ. Vì tâm họ không còn muốn tranh giành, không còn muốn hơn thua. Họ biết rằng được sống đã là phúc, được thở đã là ân. Còn người vô ơn
dẫu có nhiều tiền của vẫn thấy thiếu, vì trong lòng họ chẳng còn chỗ cho niềm vui thật sự. Đức không đến từ những lời cầu xin, mà từ từng hành động biết ơn trong đời sống. Có người hỏi, tại sao phải báo ân khi ân ấy đã qua? Câu trả lời là, vì báo ân chính là gieo phúc mới. Khi ta nhớ ơn cha mẹ mà chăm sóc, yêu thương họ, là đang gieo phúc cho đời con cháu sau. Khi ta tri ân thầy tổ bằng cách sống đúng lời dạy, là đang nối dài dòng chảy trí tuệ cho nhân gian. Báo ân không phải để trả hết, vì ân ấy không thể trả. Báo ân là để giữ cho tâm luôn trong sáng, để phúc đức không ngừng sinh sôi. Người có đức là người luôn sống trong tâm tri ân. Họ không quên ai, dù là người chỉ giúp một ly nước hay một lời an ủi. Họ không tính toán khi làm điều tốt, vì biết ơn đã đủ để khiến lòng an vui. Họ không oán trách khi bị tổn thương, vì hiểu rằng có khi chính người làm khổ mình lại là người giúp mình tỉnh ngộ. Tâm biết ơn như ngọn đèn soi rọi bóng tối vô minh, giúp ta không rơi vào hận thù và chấp trước. Đức Phật dạy, người biết ơn có 3 điều phước lớn. Một là được trời đất che chở, vì năng lượng cảm ơn tương ưng với năng lượng từ bi của vũ trụ. Hai là được lòng người thương mến, vì ai ở gần người biết ơn cũng cảm thấy ấm áp. Ba là tự tâm an ổn, vì khi biết ơn, ta không còn mong cầu, không còn oán hận. Hãy thử mỗi tối ngồi yên, nhắm mắt quán chiếu lại ngày đã qua. Nghĩ đến cha mẹ mình, dù còn hay đã mất. Nghĩ đến những người từng giúp đỡ ta, dù chỉ là một lần. Nghĩ đến những lời dạy từng mở đường trong tâm. Khi ấy, ta sẽ thấy trong lòng mình có một dòng nước ấm chảy qua, rửa sạch những muộn phiền, những hờn giận, những sân si còn sót lại. Đó chính là năng lượng của tri ân. Năng lượng có thể làm tan chảy nghiệp cũ và hóa giải bao phiền não. Người biết ơn không dễ khổ, vì họ luôn thấy dù đời có nhiều điều trái ý, vẫn có muôn điều đáng quý. Họ không trách gió, vì gió giúp lá bay. Họ không trách mưa, vì mưa giúp hoa nở. Họ không trách người làm mình đau, vì chính người đó khiến họ trưởng thành. Tri ân không chỉ là lời nói, mà là sự chấp nhận và buông xả sâu thẳm. Nhiều người chạy đi cầu phúc, cầu an, cầu tài, nhưng lại quên rằng phúc bắt đầu từ một lời cảm ơn chân thật. Cầu trời, nhưng lòng không biết ơn cha mẹ thì trời khó nghe thấy. Niệm Phật, nhưng không biết ơn chúng sinh thì tiếng niệm ấy chỉ chạm môi, chưa chạm tâm. Bởi vậy, tu là tu nơi lòng biết ơn. Có những người mỗi sáng trước khi ra khỏi nhà chắp tay niệm: con cảm ơn ngày mới, cảm ơn được sống, cảm ơn mọi duyên sẽ đến. Chỉ một câu như thế đã đủ khiến ngày của họ trở nên nhẹ nhàng. Vì sao? Vì người biết ơn luôn được vũ trụ hồi đáp bằng sự yên lành. Mỗi ý nghĩ tri ân phát ra là một lời mời gọi năng lượng thiện lành quay trở lại. Trong đời sống hàng ngày, hãy tập tri ân bằng hành động nhỏ. Khi ăn, mời người khác trước. Khi được giúp, nói lời cảm ơn. Khi có ai khổ hơn, chia sẻ dù chỉ một chút. Mỗi cử chỉ như thế là một bông hoa đức hạnh nở trong tâm. Có người hỏi, làm sao để tu đức? Câu trả lời thật giản đơn: hãy sống với lòng biết ơn mỗi ngày. Đức không phải là thứ được ban cho, mà là kết tinh của biết ơn và yêu thương. Khi ta sống trong tri ân, tự nhiên ta không còn muốn làm tổn thương ai. Khi ta sống trong báo ân, tự nhiên ta thấy đời đáng sống biết bao. Và khi tâm biết ơn trở thành bản chất, phúc sẽ đến không cần cầu, nghiệp sẽ nhẹ không cần hóa. Một ngày, khi ta có thể quỳ xuống trước cha mẹ, cúi đầu trước thầy tổ, mỉm cười trước những người từng khiến ta đau, thì chính là lúc ta bước vào cánh cửa của đức hạnh. Cánh cửa ấy không có khóa, chỉ có một chìa duy nhất, đó là lòng tri ân. Đức là biết tri ân và báo ân, bởi trong tri ân có khiêm hạ, trong báo ân có từ bi. Người sống được như thế, tự nhiên phúc sẽ theo, nghiệp sẽ lùi, tâm sẽ an. Và khi tâm an, đời liền đổi. Hãy bắt đầu từ đêm nay, khi khép mắt lại, thầm nói một lời cảm ơn với những người đã đi qua đời mình. Dù họ mang đến niềm vui hay nỗi buồn, họ đều là nhân duyên giúp ta lớn hơn, hiểu hơn và hiền hơn. Khi lòng biết ơn đã đầy, nghiệp sẽ tự tan, phúc sẽ tự sinh, và ánh sáng bình an sẽ tự chiếu rọi vào tâm hồn. Có người từng hỏi một vị thiền sư rằng,
Thưa thầy, thế nào là người có đức thật sự? Vị thiền sư mỉm cười, nhìn ra khoảng sân ngập nắng, rồi nói chậm rãi: người có đức là người biết cho đi mà không cần ai biết đến. Nói rồi, thầy cúi xuống nhặt chiếc lá rơi, nhẹ nhàng đặt lên bàn tay, như thể chiếc lá ấy cũng là một sinh linh đáng được nâng niu. Làm thiện không cần ai biết, đó là đức. Vì cái thiện khi còn được kể ra thì phúc đã vơi đi một nửa. Người làm việc lành mà mong được khen, giống như người trồng cây mà cứ đào lên xem rễ đã lớn chưa. Cây ấy làm sao sống nổi. Đức cũng vậy. Đức là cái gốc nằm sâu trong tâm, không phô trương, không tìm tiếng, chỉ lặng lẽ tỏa hương trong từng việc nhỏ. Phật dạy cho đi không mong cầu, ấy là bố thí ba la mật. Bố thí không chỉ là cho tiền của, mà còn là cho nụ cười, cho lời an ủi, cho một niệm lành khởi lên giữa đời nhiều khổ lụy. Nhưng phải cho trong vô ngã, cho mà thấy mình đang cho thì phước còn hữu hạn. Cho mà không thấy ai cho, không thấy ai nhận thì công đức ấy không thể đo lường. Có một người hỏi Đức Phật rằng: con làm thiện hoài mà sao vẫn khổ? Phật đáp: vì khi con làm thiện, con còn nhớ rằng con đang làm. Khi ấy con đã buộc thiện nghiệp vào ngã chấp, nên quả lành chưa thể sinh trọn. Cái thiện cao nhất là khi con giúp mà lòng rỗng rang, không nghĩ đến trả ơn, cũng chẳng mong được thấy người kia nhớ mình. Trong đời có những người âm thầm giúp người khác, không tên tuổi, không danh xưng. Họ chỉ đơn giản vì thấy ai khổ thì thương, ai khó thì giúp. Người như thế tuy không được ai ca ngợi, nhưng trời đất đều ghi nhận. Vì năng lượng của lòng từ không bao giờ mất. Khi ta giúp ai đó bằng tâm trong sạch, năng lượng ấy trở về, nuôi dưỡng chính ta trong những ngày khó khăn. Giúp người không vì danh, đó là phước. Phước ấy không chỉ là được đời đáp lại, mà là sự an vui trong chính nội tâm. Người giúp người thật lòng, không cần ai cảm ơn, vì họ hiểu giúp được người khác đã là may mắn. Khi ta còn có thể cho đi, nghĩa là ta vẫn còn phước để gieo. Có những người làm ơn rồi kể lại, giúp ai rồi mong người đó ghi nhớ, đó là cái phước nhỏ. Còn người giúp mà quên, làm mà buông, đó mới là đức lớn. Vì khi giúp mà quên, nghĩa là lòng ta không còn dính mắc, mà nơi nào không có dính mắc, nơi ấy tự nhiên sinh ra bình an. Một lần, có vị cư sĩ đến chùa, hỏi thầy rằng con giúp người, nhưng họ không biết ơn, con thấy buồn lắm. Thầy chỉ cười: con trồng hoa để ai ngắm, hoa đâu cần biết ai ngắm nó. Hoa chỉ nở vì được nở là niềm vui của chính nó. Con giúp người hãy như hoa kia, nở vì tự nhiên, tỏa hương vì lòng thiện, chứ không vì ai. Người có đức thật sự, khi làm việc thiện, họ quên mình. Họ không nghĩ rằng mình đang ban ơn, mà chỉ thấy đó là duyên để gieo hạt lành. Họ hiểu rằng trong cuộc đời, người cho và người nhận chỉ là hai vai diễn đổi chột. Hôm nay ta giúp người, ngày mai có khi chính ta được người giúp lại. Mọi thứ đều vận hành trong dòng nhân quả mềm mại và công bằng. Có khi ta chỉ giúp người bằng một lời động viên, một ánh mắt cảm thâm, nhưng đối với người đang tuyệt vọng, điều ấy có thể là chiếc phao cứu sinh. Một việc nhỏ nếu làm bằng tâm lành thì phước lớn hơn muôn lời kinh tụng. Ngược lại, việc lớn mà làm vì danh, vì muốn được tán thưởng, thì phước chỉ như bong bóng nước, sớm tan. Cho đi trong vô ngã, vũ trụ tự giúp lại. Vì năng lượng của tâm từ là sống, không bao giờ mất đi. Khi ta khởi niệm lành, vũ trụ đáp lại bằng những nhân duyên lành. Khi ta mở lòng cho đi, cuộc sống tự mở ra những cánh cửa mới. Có khi phúc không đến ngay, nhưng sẽ đến đúng lúc ta cần nhất. Có người cả đời làm thiện, không mong quả báo. Họ chỉ đơn giản sống tử tế, vì thấy thương người là tự nhiên như thở. Người như thế càng cho đi càng an lạc. Còn người làm thiện mà chờ đáp đền, càng làm càng mệt, vì phước hóa thành gánh nặng trong tâm. Đức không nằm ở số lần ta làm điều tốt, mà ở tâm thái khi ta làm. Nếu lòng còn muốn được khen, được nhớ, thì đó là phước nhỏ. Nếu lòng chỉ muốn thấy người khác bớt khổ, thì đó là đức lớn. Phước nuôi thân, đức nuôi tâm. Người có đức dẫu sống nghèo vẫn an nhiên, vì lòng không vướng bụi danh. Trong kinh dạy rằng khi bố thí,
có 3 điều quan trọng: người cho, người nhận và vật cho. Nhưng nếu cả ba đều không còn chấp ngã, nghĩa là không thấy mình là người cho, không thấy ai là người nhận, không thấy vật gì được trao, thì đó chính là bố thí ba la mật. Khi ấy, lòng người hòa cùng lòng trời, phước đức không còn đo đếm. Thầy tôi từng nói, khi ta giúp người trong vô ngã, đó là khi ta đang giúp chính mình. Vì mỗi khi làm việc thiện, năng lượng thiện trong ta tăng lên, bóng tối trong ta giảm đi. Khi ta cứu ai đó khỏi khổ đau, chính ta đang giải thoát một phần khổ đau trong tâm mình. Giúp người không chỉ là hành động, mà còn là con đường tu tập. Có những buổi chiều, thầy tôi hay đi quanh làng, dọn những cành cây ngã bên đường. Có người thấy vậy hỏi, thầy làm thế để ai thấy sao? Thầy cười hiền, ta dọn vì lòng thấy cần dọn, không ai thấy cũng chẳng sao. Bởi nếu làm gì cũng cần người thấy, thì làm sao thấy được chính mình? Câu nói ấy nhẹ như gió mà sâu như tiếng chuông trong tâm. Thật ra, mỗi khi ta cho đi mà không cần nhận lại, là một lần ta bước gần hơn đến tự do. Vì lúc ấy, ta đã thoát khỏi cái tôi muốn nắm giữ, muốn sở hữu, muốn được khen. Người biết cho đi như thế, càng sống càng nhẹ, càng đi càng xa. Họ không sợ bị lợi dụng, vì họ hiểu không ai có thể lấy mất phước của người cho trong vô ngã. Đức Phật từng nói, người bố thí với tâm không cầu báo, phước như biển không cùng. Bởi phước ấy không chỉ dành cho kiếp này, mà còn theo ta qua vô lượng đời sau. Khi giúp người bằng tâm không ngã, thì trong khoảnh khắc ấy, ta đã chạm vào bản thể của từ bi, nơi không còn tôi và người, chỉ còn một dòng thương yêu lan tỏa. Hãy nhớ, cho đi không làm ta nghèo, chỉ làm ta đầy hơn. Bởi phúc không bao giờ cạn trong tay người biết mở lòng. Người càng sợ mất, càng khổ. Người càng cho đi, càng an. Vì cho đi chính là cách buông bỏ, và buông bỏ chính là tự do. Nếu có thể, mỗi ngày hãy làm một việc thiện mà không ai biết, giúp ai đó mà không nói ra, chia sẻ điều gì mà không cần ghi công. Làm được như thế, tâm sẽ nhẹ như mây. Khi ấy, phước đức trong ta lặng lẽ sinh sôi như hạt nắng trên lá non. Không ai nhìn thấy, nhưng cả khu vườn đều ấm. Làm thiện không cần ai biết, đó là đức. Giúp người không vì danh, đó là phước. Và khi cho đi mà lòng không mong cầu, ấy chính là bố thí ba la mật. Người biết cho trong vô ngã sẽ được vũ trụ hồi đáp bằng muôn duyên lành, bằng bình an, bằng hạnh phúc không tên. Rồi một ngày ta sẽ hiểu, người được ta giúp không phải ai khác, mà chính là ta trong hình dạng khác. Bởi mọi chúng sinh đều liên hệ với nhau bằng sợi chỉ vô hình của nhân duyên. Khi ta nâng ai đó dậy, là nâng chính phần thiện trong mình. Khi ta lau nước mắt cho người, là đang rửa sạch phiền não trong tâm. Đức là vậy, không rực rỡ, không ồn ào, chỉ như ánh trăng soi giữa đêm, như dòng nước chảy dưới đất, âm thầm mà nuôi dưỡng cả ngàn sinh mệnh. Người có đức là người biết cho đi trong lặng lẽ, sống vì người mà chẳng cầu danh. Và khi ấy, họ chẳng cần tìm phúc, vì phúc đã nằm trong chính hơi thở bình yên của họ rồi. Có một lần, có vị đệ tử hỏi Đức Phật rằng: Bạch Thế Tôn, con thấy nhiều người học rộng, nói hay, nhưng sao vẫn khổ? Lại có người hiền lành, nhân hậu, mà sao đời cứ lận đận? Đức Phật nhìn ông, mỉm cười nói: Vì người có trí mà thiếu đức thì dễ rơi vào kiêu mạn, còn người có đức mà thiếu trí thì dễ bị đời làm tổn thương. Muốn an vui thật sự, phải có cả trí tuệ và từ bi. Lời ấy đến nay vẫn còn nguyên giá trị. Đức là gốc của phúc, trí là ánh sáng dẫn đường cho đức. Người có đức mà thiếu trí giống như dòng sông trong mà không biết hướng chảy, có thể tràn bờ, có thể mất nước. Người có trí mà thiếu đức như con thuyền có buồm, nhưng không có la bàn, chỉ cần một cơn gió nhẹ là lạc mất phương hướng. Đức nuôi trí, trí giữ phúc. Vì đức là lòng thiện, còn trí là sự sáng suốt, để lòng thiện ấy không bị lầm đường. Nếu chỉ có lòng thương mà không có trí, dễ sa vào mê lầm, bị người khác lợi dụng, bị cảm xúc dắt đi. Nếu chỉ có trí mà không có lòng thương, thì con người trở nên lạnh lùng, lý trí đến vô tình, giỏi suy tính nhưng thiếu nhân học. Phật dạy rằng trí tuệ như ngọn đèn, từ bi như dầu. Đèn sáng là nhờ dầu, mà dầu chỉ phát huy khi có lửa trí tuệ thắp lên.
Nếu có trí mà không có từ bi, ngọn đèn sớm tắt vì thiếu dưỡng chất. Nếu có từ bi mà không có trí, ngọn đèn không sáng nổi giữa đêm u tối. Trong đời, có người học nhiều kinh sách, hiểu sâu đạo lý, nhưng chỉ dùng để hơn thua, phán xét người khác. Đó là trí không có đức. Trí ấy chẳng khác gì lưỡi dao sắc, cắt được mọi thứ, nhưng cũng làm chính mình bị thương. Còn có người hiền lành, luôn giúp đỡ người, nhưng không biết phân biệt thiện ác, không biết giữ giới, nên bị người đời lợi dụng, khiến lòng tốt trở thành khổ hạnh. Đó là đức không có trí. Người có đức thật sự, khiêm nhường mà không ngu, bao dung mà không yếu. Họ dùng trí để soi sáng lòng mình, biết khi nào nên nói, khi nào nên im, biết khi nào nên tiến, khi nào nên lui. Người có trí thật sự, từ bi mà không nhu nhược, kiên định mà không cứng nhắc. Trí và đức trong họ hòa quyện, như nước và trăng trong hồ, không thể tách rời. Có lần, một vị vua đến hỏi Đức Phật, làm sao để trị quốc an dân? Đức Phật đáp, muốn trị quốc, phải dùng trí để hiểu dân, dùng đức để cảm hóa dân. Trí khiến người ta tin, đức khiến người ta yêu. Câu nói ấy cũng là đạo lý cho mỗi người trong đời sống. Muốn được người tin, phải có trí. Muốn được người thương, phải có đức. Khi tâm có đức, trí tuệ tự mở. Vì lòng thiện là mảnh đất tốt cho hạt giống trí tuệ nảy mầm. Một tâm đầy sân hận, ganh tị thì không thể thấy rõ điều gì, vì tâm ấy luôn mờ đục. Chỉ khi lòng lặng, tâm hiền, trí mới soi được như nước trong soi trăng. Đức nuôi trí, nghĩa là lòng thiện giúp trí không lạc vào sai đường. Người thông minh mà không có đức, dễ biến trí thành mưu, dùng hiểu biết để phục vụ cái tôi. Họ tưởng mình khôn ngoan, nhưng thật ra đang bị trí đánh lừa. Vì trí mà không có đức chỉ là trí thế gian, biết làm sao để thắng người khác, nhưng không biết làm sao để thắng chính mình. Trí giữ phúc, nghĩa là trí giúp cho đức được trọn vẹn, giúp cho phước không bị tiêu. Người có trí sẽ biết cách hành thiện mà không phung phí phúc, biết cách gieo lành mà không sinh chấp ngại. Trí như người giữ vườn, biết khi nào nên tưới, khi nào nên cắt tỉa, để cây đức được xanh tươi lâu dài. Khi ta hành thiện, trí sẽ nhắc ta đừng để lòng mong cầu chen vào. Khi ta gặp oan trái, trí sẽ dạy ta đây là nghiệp cũ, đừng sân. Khi ta thành công, trí lại khẽ nói hãy khiêm nhường. Khi ta khổ, trí thì thầm mọi sự rồi sẽ qua. Chính nhờ trí mà đức được bền, nhờ đức mà trí được sáng. Một người tu hành, nếu chỉ giữ giới mà không quán chiếu, dễ trở nên chấp pháp. Một người học đạo mà không tu đức, dễ rơi vào ngạo mạn. Cho nên, tu phải song hành cả hai. Tâm phải mềm như nước, mà trí phải sáng như gương. Nước không tranh chỗ, nhưng thấm nhuần muôn loại. Gương không giữ hình, nhưng soi được tất cả. Khi có trí, ta không sợ lạc đường. Khi có đức, ta không sợ mất lòng người. Trí giúp ta nhận ra sai, đức giúp ta sửa sai. Trí thấy vô thường, đức khiến ta buông xả. Trí biết nhân quả, đức khiến ta không làm ác. Trí soi chiếu như ánh sáng, đức dưỡng nuôi như đất mẹ. Cũng như ngọn đèn, dầu và lửa luôn song hành. Khi tâm có đức, ánh sáng trí tuệ càng lâu bền. Khi tâm thiếu đức, ánh sáng trí tuệ dễ tàn. Vì trí mà không đức, chẳng khác nào ngọn lửa cháy trên gió, sáng đó rồi tắt đó. Có người nói, thông minh là do học, hiền là do tâm. Nhưng người thật sự sáng suốt là người biết dung hòa cả hai. Bởi trí không thể đứng trên lòng người, mà phải nằm trong lòng người. Đức không chỉ để cảm hóa người, mà còn là cội rễ để trí tuệ nở hoa. Thầy tôi từng dạy rằng, trí tuệ không phải là biết nhiều, mà là thấy rõ. Thấy rõ vô thường, nên không bám. Thấy rõ khổ, nên biết thương. Thấy rõ nhân quả, nên biết gieo lành. Mà muốn thấy rõ, tâm phải hiền. Vì chỉ tâm hiền mới soi được điều chân thật. Một người có đức khi gặp cảnh trái ngang, không oán. Khi bị hiểu lầm, không giận. Khi mất mát, không sầu. Vì họ biết mọi thứ đều là nhân quả. Còn người có trí, khi thấy người khác sai, không chê. Khi thấy người khác khổ, không phán. Vì họ biết mỗi người đang đi trong con đường nghiệp của mình. Trí khiến họ hiểu, đức khiến họ thương. Người đời thường nghĩ trí và đức là hai điều khác biệt, nhưng thật ra
Chúng là hai mặt của một đồng xu. Trí không có đức thì khô cứng, đức không có trí thì mù mờ. Cả hai phải đi cùng nhau như hai cánh chim. Chỉ có một cánh, chim không thể bay qua bầu trời sinh tử. Hãy thử quan sát một người có cả trí và đức. Lời nói họ nhẹ mà sâu, ánh mắt họ hiền mà sáng, việc làm họ nhỏ mà lớn. Họ không cần chứng minh điều gì, vì chính đời sống của họ là minh chứng cho đạo. Người như thế, dù ở đâu, cũng khiến người khác thấy an, vì họ tỏa ra năng lượng của cả từ bi và trí tuệ. Đức Phật từng nói, người có trí mà không đức giống như người cầm đuốc đi trong gió, còn người có đức mà không trí như người đi đêm không đèn. Cả hai đều dễ ngã, chỉ khi có cả đèn và đường mới đi xa được. Cho nên, muốn giữ phúc lâu bền, phải dùng trí để gìn đức. Khi lòng thiện, phải có trí soi sáng để không lập. Khi hành thiện, phải có trí quán chiếu để không chấp. Khi gặp khổ, phải có trí hiểu rằng đó là nghiệp và có đức để không than. Cuối cùng, đức và trí đều không ngoài một chữ tâm. Tâm trăm, trí tự sáng. Tâm thiện, đức tự sinh. Khi tâm vừa sáng vừa lành, thì dù đời có bão tố, lòng vẫn an nhiên như mặt hồ tĩnh lặng. Vì người có đức là người không bị đời lay, người có trí là người không bị tâm lay. Khi đức nuôi trí, trí giữ phúc, cuộc đời trở nên tròn đầy. Mọi việc đến đều là duyên, mọi người gặp đều là thầy. Tâm hiền, trí sáng, phúc theo như bóng theo hình. Và khi ấy, không cần cầu phước, phước cũng tự đến. Không cần sợ nghiệp, nghiệp cũng tự tan. Như đèn sáng khiến bóng tối chẳng còn chỗ trú ngụ. Có những lúc con người than rằng vận đời sao nghiệt ngã, số phận sao chẳng chiều lòng. Nhưng nếu nhìn thật sâu, ta sẽ thấy mọi vận mệnh đều là kết quả của những hạt giống đã gieo trong tâm và trong hành động. Không có vận nào tự nhiên mà đến, cũng không có trời nào vô cớ đổi lòng. Khi đức đủ, trời tự đổi vận. Ấy là định luật mầu nhiệm của nhân quả, nhẹ như gió mà bền như đất. Một người có thể nghèo tiền bạc, nhưng nếu giàu đức hạnh, họ vẫn được trời người kính trọng. Một người có thể chưa thành công, nhưng nếu sống thiện, sống biết nghĩ cho người, cuộc đời sẽ âm thầm dọn đường cho họ đi. Phúc khí thật sự không phải là những may mắn chợt đến, mà là hoa trái của những việc lành ta từng âm thầm vun bồi. Đức là gốc, phước là quả. Khi gốc vững, cây đời tự trổ hoa. Có người hỏi, tại sao tôi làm việc tốt mà vẫn khổ, vẫn lận đận? Đức Phật từng dạy, nghiệp cũ chưa tan, quả mới chưa chín, nên đời vẫn còn thử thách. Nhưng đừng vì thế mà ngừng gieo thiện. Hạt giống thiện lành không mất đi, chỉ đang chờ đúng mùa để nảy nở. Giống như hạt sen, dù chìm dưới bùn bao năm, khi gặp ánh nắng và nước trong, nó sẽ vươn lên nở hoa thanh khiết. Phúc cũng vậy, đến muộn không có nghĩa là không đến, chỉ là đang đến trong sự tinh luyện của thời gian. Khi tâm thiện đủ lớn, cảnh sẽ tự đổi. Đây không phải là lời an ủi, mà là chân lý của đời sống. Khi tâm chuyển, năng lượng xung quanh ta cũng đổi. Một người luôn oán trách, thấy gì cũng là khổ, nhưng người biết tri ân, đi đâu cũng thấy ánh sáng. Tâm như tấm gương, phản chiếu điều mình mang trong lòng. Nếu trong gương là thiện, thế giới ngoài kia cũng sáng trong. Nếu trong tâm đầy tham, sân, si, thì dù ở nơi đẹp nhất cũng thấy đời mệt mỏi. Có người nghèo mà vẫn hạnh phúc bởi họ biết đủ. Có người giàu mà vẫn khổ bởi họ chưa từng biết dừng. Đức là biết dừng khi lòng tham khởi, biết lắng khi sân giận dâng. Người có đức không phải là người hoàn hảo, mà là người biết tỉnh giữa muôn duyên, biết quay về với cái tâm hiền lành sẵn có. Một câu chuyện xưa kể rằng, có người nông dân nghèo mỗi ngày đều dâng lên chùa một bông hoa dại. Khi hỏi vì sao, ông nói rằng không có gì quý hơn, chỉ có lòng thành. Nhiều năm sau, khi ông mất, cả làng đều kể rằng hôm đó hoa dại nở khắp đường, mùi hương lan nhẹ như khói trầm. Người ta bảo đó là phúc lành của một tấm lòng thuần hậu, của một đời sống chân thành không toan tính. Đức như nước chảy âm thầm, nhưng nuôi mát cả cánh đồng nhân sinh. Người có đức không mong người khác biết, không cần ai khen. Họ sống hiền, sống đúng, sống như cây tùng đứng giữa gió, chẳng cần khoe hương, vẫn tỏa bóng mát cho đời. Còn người chỉ mưu cầu danh tiếng, như cánh hoa giấy,
đẹp rực rỡ trong nắng nhưng tàn rất nhanh trong gió. Đức là thứ không thể vay, không thể mua, chỉ có thể tu. Mỗi lời nói, mỗi hành động, mỗi niệm khởi đều đang âm thầm đắp xây hay bào mòn đức của ta. Trời thương người có đức, nhưng trời ở đây không phải là một thế lực vô hình ban phát, mà là sự vận hành tự nhiên của nhân quả. Khi ta hiền lành, tâm sáng, những năng lượng tương ứng sẽ tự tìm đến. Khi ta nói lời lành, nghĩ điều thiện, làm việc đúng, cuộc sống sẽ đáp lại bằng an lạc và cơ hội. Vận không tự đổi, chính ta đổi để vận thuận theo. Có một vị hiền triết từng nói, người khôn ngoan không đi tìm vận may, mà tự tạo vận bằng cách sửa tâm. Khi tâm sáng, trí khai, mọi việc đều thuận. Còn khi tâm tối, dù có được ngàn cơ hội, vẫn hóa không. Người biết tu đức không cầu trời cho, mà tự gieo nhân lành để trời không thể không thương. Có lúc đời ta như dòng sông đục, trôi mãi mà chẳng thấy trong. Nhưng chỉ cần dừng lại để bùn lắng, nước sẽ tự nhiên trong lại. Đức cũng vậy, không phải tìm đâu xa, chỉ cần lặng lòng soi lại, nhận ra điều nào cần sửa, điều nào cần buông. Từ đó, mỗi ngày là một bước thanh lọc, mỗi hơi thở là một lần trở về. Người có đức không sợ mất, vì họ hiểu rằng những gì thuộc về phước đức sẽ không ai lấy được. Người không đức, dù có giữ chặt cũng trôi đi như cát qua tay. Cho nên, thay vì chạy theo phước, hãy vun trồng đức, vì đức chính là gốc sinh phước. Có đức, phước đến; mất đức, phước tan. Nhiều người mong cầu đời đổi vận, nhưng lại không chịu đổi tâm. Muốn mưa xuống mà không chịu gieo mây, muốn hoa nở mà chẳng chịu vun đất. Thật ra, chỉ cần ta thay đổi một niệm, vận mệnh cũng bắt đầu chuyển. Một lời xin lỗi chân thành có thể hóa giải oán hận. Một hành động thiện lành có thể mở ra cánh cửa phúc. Vận đến từ tâm, chẳng từ đâu khác. Đức Phật từng dạy, người có tâm thiện như hạt châu sáng, dù bị buồn phủ, ánh sáng vẫn không mất. Khi đức đủ, ánh sáng ấy tự chiếu ra ngoài, khiến người khác cũng được soi rọi. Đó là lý do vì sao có những người chỉ cần gặp họ, ta đã thấy lòng nhẹ lại. Họ không nói nhiều, không phô trương, chỉ hiện diện như một làn gió mát giữa trưa nắng, khiến người khác cảm thấy an yên. Người có đức, trời thương; người tu tâm, đất hộ. Câu nói ấy không phải để tôn vinh đạo đức một cách hình thức, mà là lời nhắc rằng khi sống hiền, ta hòa vào dòng chảy của vũ trụ. Thiên địa không bỏ người có tâm lành. Cỏ cây, chim muôn, mưa nắng, tất cả đều thuận theo người biết thuận với đạo. Có người từng hỏi thầy ơi, làm sao để đức của mình đã đủ? Thầy mỉm cười đáp, khi con không còn thấy ai đáng ghét, không còn điều gì đáng hận, khi con thấy lòng mình nhẹ như mây, ấy là đức đã đủ. Đức không đo bằng của cải, danh vọng hay số người thương ta, mà đo bằng sự an nhiên trong tâm. Cho nên, con người tu không phải để được, mà để bớt tham, bớt giận, bớt sân si, để tâm đủ rộng cho yêu thương và trí tuệ cùng nở. Khi ấy, vận đời không còn là điều để sợ, mà là dòng chảy để ta học cách buông xuôi trong tỉnh thức. Khi đức đủ, trời tự đổi vận. Không cần cầu may, không cần van xin, chỉ cần sống thiện, sống đúng, sống hiền. Vì vũ trụ không bỏ sót một hạt giống lành nào. Cứ gieo đi, rồi một ngày gió thuận sẽ đưa hoa phúc nở đúng mùa. Người có đức đi đâu cũng gặp duyên lành, dù bước giữa giông bão vẫn có bàn tay vô hình che chở. Và khi ấy ta mới hiểu sâu lời Phật dạy, người tu tâm không cần sợ đời, người có đức không cần sợ vận. Người có đức, nghiệp dữ cũng hóa lành, không phải vì họ tránh được hết khổ đau, mà vì trong tâm họ đã không còn tạo thêm khổ đau nữa. Đức là ánh sáng, mà nghiệp là bóng tối. Khi ánh sáng khởi lên, bóng tối nào còn chỗ trú ngụ. Nghiệp là kết quả của những gì ta đã nghĩ, đã nói, đã làm trong vô số kiếp trước. Có khi chỉ là một lời nói vô tình khiến ai đó tổn thương, có khi là một niệm sân khởi lên làm hại lòng mình, mà đời sau ta lại gặp những điều chẳng như ý. Nhưng Đức Phật dạy rằng nghiệp không phải là xiềng xích vĩnh hằng, nó chỉ là dòng nước chảy, mà tâm ta là con đập. Nếu đập biết mở đúng hướng, dòng nước vẫn có thể tưới mát ruộng đồng thay vì cuốn đi nhà cửa. Tâm hôm nay chính là then chốt
để hóa giải nghiệp ngày xưa. Người biết giữ tâm thiện, dẫu nghiệp cũ có sâu dày, cũng dần tan như sương gặp nắng. Bởi khi nội tâm sáng, những bóng mờ quá khứ chẳng còn bám được nữa. Giống như một hồ nước trong, bùn lắng xuống tự nhiên, chẳng cần ai khuấy động. Người có đức là người sống trong sự trong sáng ấy. Họ không sợ quá khứ, vì họ biết hiện tại là mảnh đất duy nhất có thể trồng lại hạt lành. Có một câu chuyện xưa kể rằng, có vị hòa thượng mỗi ngày đều tụng kinh cho những linh hồn oan khuất. Có người hỏi Ngài không sợ bị nghiệp của họ quấn lấy sao? Hòa thượng cười hiền: khi tâm ta đầy lòng thương, oan hồn nào còn thấy bóng người để hại. Ngài nói, nghiệp chỉ dính vào nơi nào còn có gốc tối. Khi trong ta chỉ còn ánh sáng của từ bi, thì nghiệp dữ cũng hóa lành. Tâm tình, nghiệp tiêu, phúc sinh. Ấy là lời Phật dạy trong kinh Nhân Quả. Khi tâm ta lắng, mọi nghiệp ác dần tan như mây mờ tan trước bình minh. Nhưng khi tâm ta loạn, mọi phước lành cũng theo đó mà tán. Cho nên, người biết giữ đức chẳng phải người chỉ biết làm thiện bằng tay, mà là người biết gìn giữ ý nghĩ và lời nói. Một niệm thiện khởi lên là một hạt giống phước. Một niệm ác tan đi là một nghiệp dữ tiêu trượt. Có người bảo họ làm thiện mãi mà đời vẫn khổ. Nhưng thiện không đủ để chuyển nghiệp nếu tâm còn vọng động, còn oán hờn, còn so đo. Làm thiện mà tâm không tịnh thì chẳng khác nào nước trong, nhưng chứa trong bình dơ. Còn người có đức là người làm mà không cầu báo, cho mà không kể công, nhẫn mà không khổ. Khi ấy, nghiệp dữ nào dám bén mảng, vì không còn chỗ để bám. Ta hãy nhìn đời như dòng sông. Dòng nước chảy qua đá nhọn, qua bùn lầy, nhưng nếu nước vẫn trong thì chẳng nơi nào khiến nó đục. Người có đức cũng vậy. Dẫu đời thử thách, dẫu người đời có gây hại, họ vẫn dùng tâm hiền mà cảm hóa. Dần dần, kẻ ác bên họ cũng đổi tâm, cảnh khổ quanh họ cũng dần yên. Không phải họ tránh được nghiệp, mà là họ chuyển hóa nó bằng chính cách sống của mình. Trong một ngôi làng xa xưa, có người nông dân bị hàm oan vì tội ăn trộm. Cả làng khinh rẻ, chỉ có một cụ già mỗi sáng vẫn mời ông uống trà. Mấy năm sau, kẻ trộm thật bị bắt. Dân làng đến xin lỗi. Người nông dân chỉ cười: nếu tôi oán hận, tôi đã chịu nghiệp oán. Nhưng tôi chọn im lặng, vì biết nghiệp không cần lợi mà cần lòng. Chính sự hiền hòa của ông đã hóa dữ thành lành, hóa oan thành phúc. Đức Phật từng dạy rằng không có gì mạnh hơn tâm thiện. Dao có thể chém đá, nước có thể mài sỏi, nhưng chỉ có tâm thiện mới chuyển được nghiệp. Người có đức không phải người trốn tránh nghiệp, mà là người đối diện bằng tâm bình thản. Họ biết rằng nghiệp chỉ là bài học, không phải bản án. Mỗi lần chịu khổ là mỗi lần trả xong một phần nợ, nếu ta chịu trả bằng lòng an nhiên. Người đời hay cầu Phật tiêu nghiệp, mà quên rằng chính tâm mình là Phật. Khi lòng tham giảm, sân hận tan, si mê không còn, thì đó chính là tiêu nghiệp. Không ai khác ngoài chính ta mới có thể chuyển nghiệp. Lời cầu nguyện chỉ mở cửa, nhưng bước qua cánh cửa ấy phải là hành động của mình. Hành động từ lòng hiền, từ ý thiện, từ đức sáng. Mỗi ngày hãy tập giữ tâm hiền như giữ đèn trong gió. Dù đời có phong ba, vẫn cố không để ngọn đèn ấy tắt. Khi gặp điều trái ý, thay vì oán trách, hãy nghĩ xem lòng mình có còn sáng. Khi ai làm tổn thương, thay vì phản kháng, hãy xem trong ta có đủ đức để hóa giải không. Mỗi khi làm được điều thiện nhỏ mà không mong ai thấy, đó là lúc ta đang tu đức. Người có đức thường ít nói, ít khoe, nhưng khí lành tỏa ra khiến ai cũng muốn gần. Họ bước vào đâu, nơi ấy lắng lại. Họ gặp ai, người ấy thấy dễ chịu, vì trong họ không còn góc nào chứa bóng tối. Khi sống như thế, nghiệp dữ tự lui. Không cần trốn tránh, không cần phép lạ, chỉ cần tâm lành đủ lớn, phước sẽ tự sinh, nghiệp sẽ tự hóa. Trong đời này, ai cũng mang một phần nghiệp, như ai cũng có bóng dưới chân. Nhưng nếu ta hướng về phía sáng, bóng tự nằm sau lưng. Người có đức là người biết đi về hướng sáng ấy. Không oán, không hận, không sân, chỉ lặng lẽ sống tốt, làm lành, nghĩ thiện. Mỗi bước đi là một nghiệp tan, mỗi hơi thở là một phước sinh. Đức là gốc, nghiệp là hoa. Khi gốc lành, hoa sẽ nở đẹp. Khi gốc mục, hoa sẽ tàn.
Cho nên, muốn đổi nghiệp, đừng tìm cách đổi đời, hãy đổi tâm. Tâm hiền là mảnh đất nuôi dưỡng phước, tâm ác là lửa đốt ruộng công đức. Ai biết giữ đức, người đó tự có trời trợ. Trời ở trong tâm, không ở trên cao. Khi lòng người sáng, vạn vật cũng thuận theo. Và cuối cùng, hãy nhớ, nghiệp nào cũng có thể hóa nếu tâm biết hướng thiện. Phật dạy, nước dơ không cần đổ bỏ, chỉ cần thêm nước trong. Cũng vậy, tâm nhiễm không cần oán, chỉ cần thêm lòng từ. Càng sống hiền, nghiệp càng mỏng. Càng biết thương, phước càng dày. Cho nên, đừng sợ nghiệp cũ, chỉ sợ tâm nay không sáng. Hãy dùng mỗi ngày như một lần tắm gội cho tâm, rửa sạch những bụi phiền não, để ánh sáng đức hạnh soi chiếu khắp nơi. Khi ấy, dẫu nghiệp dữ có đến, nó cũng cúi đầu mà đi. Vì trong ngôi nhà có ánh sáng, bóng tối chẳng còn chỗ trú. Trong đời, có những điều không như ta mong, có những lời khiến tim ta nhói, có những hành động khiến lòng ta dậy sóng. Nhưng người có đức lớn không lấy oán để đáp oán, không lấy giận để đối giận. Họ chọn im lặng, không phải vì yếu đuối, mà vì hiểu rằng cơn giận như ngọn lửa, hễ bùng lên là thiêu rụi cả những điều tốt đẹp trong ta. Nhẫn không phải là sự chịu đựng khổ sở, mà là nghệ thuật của tâm an. Nhẫn không phải cam chịu, mà là giữ tâm không oán. Người đời thường lẫn lộn giữa nhẫn và nhịn. Nhịn là tạm thời dằn lòng, còn nhẫn là gốc đức đã vững đến mức không bị lay. Nhẫn là khi bị xúc phạm mà lòng không dấy lên sóng hận, là khi gặp nghịch cảnh mà mắt vẫn bình thản nhìn đời như dòng sông chảy, không hề oán trách. Người có đức biết rằng mọi chuyện đến với ta đều có nhân duyên, có khi là để trả nghiệp, có khi là để dạy ta biết ơn. Có người nói nhẫn là khổ, nhưng thật ra khổ không phải do nhẫn, mà do chưa hiểu nhẫn. Khi ta còn muốn thắng, còn muốn hơn, còn muốn phải, thì lòng ta vẫn bị trói. Còn khi nhẫn trong hiểu biết, trong từ bi, ta thấy lòng nhẹ đi như mây bay qua núi. Nhẫn là một thứ sức mạnh mềm, nhưng lại bền bỉ hơn cả thép. Không ai thấy được sức mạnh ấy bằng mắt, chỉ có thể cảm bằng sự bình yên trong tâm mình. Người có đức lớn không nóng nảy. Họ biết rằng một niệm sân là đốt cháy phúc bao năm. Nhiều người làm thiện cả đời, chỉ một lần sân hận đã phá tan công đức tích tụ. Sân như lửa, còn đức như hương. Lửa chỉ cháy một lúc, nhưng có thể thiêu hương thành tro. Cho nên, người hiểu đạo, khi bị xúc phạm, họ mỉm cười. Khi bị hiểu lầm, họ lặng thinh. Không phải họ không biết, mà vì họ đã hiểu sâu nhân quả. Sân giận chỉ khiến tâm mình thêm rối, khiến nghiệp thêm dày. Trong kinh có kể lại một lần, Đức Phật cùng các tỳ kheo đi khất thực. Một người bà La Môn thô lỗ đến mắng Ngài. Ngài vẫn điềm nhiên, nét mặt an tịnh. Khi người kia hết lời, Đức Phật mới nói: nếu có ai đem tặng vật đến, người kia không nhận, thì vật ấy thuộc về ai? Người bà La thuộc về người đem đến. Phật mỉm cười: ta không nhận lời ông, nên những lời mắng ấy vẫn là của ông. Nghe vậy, người kia sững người, tâm tự hối cải. Đức Phật dạy các tỳ kheo: tâm như đất, ai có thể làm đất giận? Quả thật, đất dung chứa tất cả, từ phân rác đến hoa thơm, mà chẳng hề oán trách. Người có đức lớn, tâm họ cũng như đất. Khi ta nhận, ta không thua ai, mà đang thắng chính mình. Cái thắng ấy không có cờ trống, không ai tung hô, nhưng nó mở ra con đường an. Mỗi lần nhận được là mỗi lần đức lớn lên. Mỗi lần bớt nóng nảy là mỗi lần phước được thêm dày. Nhiều người cầu phước mà quên rằng nhẫn chính là cội nguồn của phước. Nhẫn là giữ cho lòng không nhiễm bụi. Nhẫn là giữ cho đức không bị hao. Ta thử nghĩ xem, khi giận dữ, ta có từng thấy mình bình yên chưa? Khi oán hận, ta có từng thấy lòng nhẹ chưa? Không, bởi oán hận như chất độc, uống vào chỉ làm tổn chính mình. Còn người nhẫn như suối mát, ai đến cũng được tắm gội tâm hồn. Họ biết nụ cười là liều thuốc, còn giận dữ là dao sắc. Khi giữ được nụ cười trong nghịch cảnh, ấy là lúc đức đã chín, tâm đã vững như núi. Nhẫn không chỉ là khi bị xúc phạm mà im lặng. Nhẫn còn là khi ta biết chờ đợi, biết lùi một bước để tiến ngàn bước. Nước mềm nhưng mài được đá, bởi nước kiên nhẫn. Cây chịu gió mà không gãy,
vì rễ sâu. Người có đức lớn cũng như thế. Họ không vội phán xét, không hấp tấp tranh phần, mà để thời gian làm rõ mọi điều. Sự bình thản của họ chính là sức mạnh lớn nhất. Trong Kinh Pháp Cú có câu: chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Thắng người chỉ là tạm, thắng tâm mới là vĩnh cửu. Khi giận ai đó, hãy tự hỏi người kia có đáng để ta mất bình an không? Thường thì không. Mọi cơn giận đều vô ích. Khi ta buông giận, ta đang giữ phúc. Khi ta nhẫn, ta đang gieo đức. Nhẫn cũng là sự hiểu biết sâu sắc rằng mọi việc đều có nhân duyên. Người xúc phạm ta hôm nay có khi chính là người ta từng làm tổn thương trong kiếp trước. Nếu ta biết nhẫn, ta đã hóa giải một phần nợ cũ. Còn nếu ta sân, nợ lại chồng thêm nợ. Cho nên người tu đức không phản ứng bằng lời, mà phản ứng bằng lòng. Lòng họ chỉ khởi một niệm từ bi: người kia khổ nên mới hành xử như thế. Và niệm ấy đủ để tan hết oán thù. Người có đức lớn không phải là người không biết đau, mà là người biết đau mà vẫn giữ được lòng thiện. Khi bị tổn thương, họ không trả đũa mà quay về soi tâm. Họ hỏi: ta có thể học gì từ điều này? Và chính câu hỏi đó giúp họ trưởng thành. Nhẫn dạy ta biết ơn cả những người khiến ta khổ. Vì không có họ, ta chẳng biết mình cần tu thêm bao nhiêu. Có người hỏi: làm sao để tập nhẫn? Thật ra không có cách nào khác ngoài việc tỉnh thức từng phút. Mỗi khi sân khởi, hãy dừng lại, hít sâu, nhìn rõ cơn giận. Chỉ cần thấy rõ, giận sẽ tan. Giống như bóng tối, chỉ cần ánh sáng chiếu vào, nó tự biến mất. Mỗi ngày ta đều có cơ hội tập nhẫn, như khi bị chê, khi bị hiểu lầm, khi điều gì đó không theo ý. Nếu mỗi lần như thế ta chọn im lặng thay vì phản ứng, thì từng chút đức trong ta sẽ dậy thêm. Người có đức lớn nhìn đâu cũng thấy thương. Thấy người nóng giận, họ không trách mà thấy tội. Thấy kẻ vô minh, họ không chê mà thấy thương. Vì họ biết ai cũng đang đi qua con đường của nghiệp riêng. Người chưa hiểu thì còn dễ sân, người hiểu rồi thì chỉ còn lòng từ. Khi tâm ta như đất, lời ai ném đến cũng chỉ như hạt bụi. Khi tâm ta như nước, lửa sân nào có thể cháy lâu. Khi tâm ta như gió, chẳng có gì giữ được bước chân. Và khi tâm ta như ánh sáng, bóng tối tự lui. Nhẫn là con đường để đưa ta đến tâm ấy. Cuối cùng, hãy nhớ, nhẫn không khiến ta yếu đi, mà khiến ta mạnh theo cách của bậc trí. Bởi người trí biết rằng giận một người là tự thiêu mình bằng lửa của họ. Còn người có đức, dù bị xúc phạm, vẫn giữ được nụ cười, vẫn nói lời từ tốn, vẫn điềm nhiên như mây trời. Nhẫn là đức của trời, là phước của người, là con đường để nghiệp dữ hóa lành, để khổ thành an, để bóng tối hóa sáng. Nhẫn là ngọn đèn không bao giờ tắt trong đêm bão. Khi ta biết thắp ngọn đèn ấy trong lòng, mọi giông gió đều trở thành bài học, mọi tổn thương đều trở thành nhân duyên. Người có đức lớn là người đi qua sóng gió mà vẫn giữ được bình yên trong tâm. Và chính bình yên ấy là phước báu lớn nhất đời người. Cuộc đời con người là một hành trình dài, không ai biết mình sẽ đi qua bao nhiêu khúc quanh, bao nhiêu bão gió. Nhưng có một thứ, dù đi đến đâu, ta cũng cần mang theo, đó là đức. Đức là nền tảng của phúc, là chìa khóa chuyển nghiệp, là hạt nhân nuôi dưỡng mọi bình an trong đời. Không có đức, trí tuệ cũng thành khôn khéo. Không có đức, của cải cũng hóa vô thường. Đức là cội gốc để phước nở hoa, là gốc rễ của sự thịnh vượng thật sự, không bị cuốn theo sóng đời. Người có đức, dù nghiệp đến cũng nhẹ. Người vô đức, dù phúc đến cũng chẳng lâu. Câu nói ấy như một lời cảnh tỉnh dịu dàng mà sâu sắc. Bởi nghiệp vốn không mất đi, chỉ chờ cơ hội để hiện hành. Nhưng khi đức đủ dậy, nghiệp đến như cơn mưa rào, đến rồi qua, không đủ sức làm nghiêng đổ tâm mình. Còn người thiếu đức, dù đang hưởng phúc, cũng giống như chiếc bình nứt, nước hạnh phúc tràn vào rồi rò rỉ mất. Vì thế, tu không chỉ là cầu phúc, mà là bồi đắp đức để giữ phúc. Khi tâm trong, trời sáng. Khi lòng thiện, vận chuyển. Đó là đạo lý của vũ trụ. Người có lòng thiện, đi đâu cũng gặp người thiện. Người tâm ác, đến đâu cũng thấy cảnh khổ. Vì thế giới bên ngoài chỉ là tấm gương phản chiếu tâm ta. Khi ta soi thấy người khác xấu, có khi chỉ là vì ta chưa đủ sáng,
để nhận ra phần thiện trong họ. Còn khi tâm ta hiền lành, tự khắc cuộc đời trở nên dễ thương, con người quanh ta cũng hiền hòa hơn. Đức không cầu mà phải sống để tích. Không ai ban cho ta đức, cũng không ai lấy mất đức của ta. Đức chỉ được xây bằng chính đời sống, bằng từng lời nói, từng hành động, từng suy nghĩ trong chánh niệm. Một lời nói ái ngữ là một giọt nước trong, một hành động thiện là một hạt giống lành. Mỗi ngày ta sống là mỗi ngày ta đang tích hoặc đang hao đức. Nói dối, chê bai, sân hận, ganh tị, ấy là rút dần phước báu. Còn khi ta nhẫn, khi ta thương, khi ta biết cho bi, ấy là lúc phúc đang nảy nở trong thinh lặng. Người xưa nói tích đức như trồng cây. Lúc đầu chẳng thấy gì, chỉ thấy công chăm sóc. Nhưng năm tháng qua đi, rễ bám sâu, cây vươn cành, rồi hoa nở trái trĩu. Phúc đến cũng vậy, chẳng vội vã, chẳng ồn ào, chỉ đến khi đức đã đầy. Người tu biết rằng hễ tâm mình còn động vì được mất, còn mong đền đáp, thì đức ấy chưa tròn. Khi lòng cho đi mà không còn nhớ, khi làm thiện mà không thấy công, ấy là lúc đức đang lớn lên. Mỗi người, mỗi ngày, hãy tự hỏi hôm nay ta đã gieo được chút đức nào. Câu hỏi tưởng nhỏ, nhưng là ngọn đèn soi đường giữa đêm tối của vô minh. Đôi khi, chỉ một nụ cười chân thành, một lời nhẫn khi bị hiểu lầm, hay một hành động thiện giúp ai đó trong thầm lặng, thì cũng đủ để thay đổi vận đời. Bởi phúc không nằm ở việc lớn hay nhỏ, mà ở tấm lòng phía sau hành động ấy. Có người nói thời nay sống hiền thiệt thòi, nhưng kỳ thật hiền không bao giờ thiệt, thiện không bao giờ mất. Chỉ là người đời nóng vội, chưa kịp thấy hoa nở đã cho rằng hạt giống hư. Đức Phật từng dạy, phước báo không phải đến từ cầu xin, mà từ nhân thiện được vun bồi qua thời gian. Người làm ác dù hiện tại sung sướng, cũng như người uống nước muối, càng uống càng khát. Người có đức dù gặp khổ vẫn nhẹ lòng, vì họ biết gió chỉ thổi mạnh nơi có cánh buồm căng. Một nụ cười, một lời nhẫn, một hành động thiện đều là hạt giống đổi vận. Có khi chỉ cần ta chịu lắng nghe ai đó đang khổ, cũng đã cứu họ khỏi một niệm sai lầm. Có khi chỉ cần ta tha thứ, một oán hận trong đời được hóa giải. Mỗi thiện niệm như giọt sương nhỏ, nhưng giọt sương nhiều sẽ thành mưa lành, rồi mưa ấy sẽ tưới mát cả ruộng phước trong tâm. Hãy sống thiện, nói lành, nghĩ sạch, rồi đời sẽ nhẹ, tâm sẽ an. Người có tâm an thì ở đâu cũng an, không bị lay động bởi được mất hơn thua. Người ấy như cánh sen giữa bùn, hương thơm chẳng do cố tạo, mà tự nhiên tỏa ra từ bản chất thanh tịnh. Đó là người có đức, không cần nói cũng khiến người khác kính trọng. Đời này ai tích đức, người đó được trời thương. Đức đủ, nghiệp tan, phúc khai, vận đổi. Trời không thiên vị, chỉ thuận theo quy luật nhân quả. Khi ta gieo hạt lành, đất sẽ tự nở hoa. Khi ta gieo lời ác, đất sẽ nứt nẻ, cỏ gai mọc đầy. Cho nên, muốn đời nở hoa, trước hết hãy gieo lại trong lòng mình một hạt đức. Đức không phải là điều cao xa, mà hiện diện trong từng điều nhỏ nhặt. Nhường nhịn một chút khi ai tranh cãi, giúp đỡ một chút khi người cần, giữ lòng trong sáng giữa chốn bon chen. Ấy chính là tu đức. Đức không nằm trong chùa, không nằm ở lễ nghi, mà ở chỗ ta sống có tâm, biết thương, biết hiểu. Người có đức không chỉ được trời thương, mà còn khiến người khác muốn đến gần, vì họ tỏa ra năng lượng an lành. Cuộc sống vốn không thiếu thử thách, nhưng người có đức nhìn thử thách như bài học. Mỗi điều trái ý là cơ hội để tu nhận. Mỗi người làm tổn thương là người đến nhắc ta về lòng từ. Khi ta biết nhìn khổ bằng con mắt trí tuệ, khổ biến thành thầy. Khi ta biết sống bằng tâm từ, đời trở nên nhẹ như mây bay. Rồi đến một lúc nào đó, khi tâm ta đã thuần, ta sẽ nhận ra rằng vận không tự đổi, chính ta đổi. Khi tâm đổi, đời đổi. Khi lòng sáng, mọi thứ xung quanh cũng sáng. Giống như buổi sớm, chỉ cần ta mở cửa, ánh nắng vốn đã ở đó, chỉ đợi ta cho phép được chiếu vào. Phước, đức, vận may cũng vậy, chẳng ở đâu xa, chỉ đợi ta mở lòng. Giờ đây, xin hồi hướng công đức của buổi pháp thoại này đến tất cả chúng sinh. Nguyện cho ai nghe được những lời này, dù chỉ một câu, cũng khởi được tâm lành. Nguyện cho ai đang khổ, được bớt khổ.
ai đang lạc lối được tìm lại chính mình. Nguyện cho tất cả hữu tình đều được sống trong an vui, không còn oán hận, biết thương, biết hiểu, biết sống với nhau bằng tấm lòng hiền lành. Và xin mời đại chúng tiếp tục cùng tu học, cùng lắng nghe Pháp, cùng gieo duyên lành. Vì mỗi lần ta nghe Pháp là một lần tâm được gột rửa, mỗi lần ta học đạo là một lần trí được khai mở. Hãy cùng nhau đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa, không chỉ để nghe mà để cùng hành, cùng trưởng dưỡng tâm thiện, cùng lan tỏa năng lượng lành đến khắp nơi. Cuối cùng, xin gợi lại một câu Phật ngữ như lời kết tinh của muôn kiếp tu học: tâm hiền là phúc, đức lớn là trời. Chỉ cần ta còn giữ được tâm hiền, còn sống biết thương, biết giúp, biết nhận, biết tri ân, thì trời chẳng bao giờ phụ lòng. Đức sẽ nâng ta lên giữa sóng gió, phúc sẽ mở ra như đóa sen giữa bùn. Và khi ấy, ta sẽ hiểu rằng con đường tu không ở đâu xa, mà ở ngay trong từng hơi thở thiện lành của chính mình.